Sau khi mua được đất ở Đại Hạ Loan, các công việc tiếp theo trở nên dễ dàng hơn nhiều. Tập đoàn Thịnh Thế có bộ phận bất động sản và công ty xây dựng riêng. Hắn chỉ cần một cuộc điện thoại là giao việc xây dựng nhà xưởng cho Vĩnh An Điền Sản, công ty của Từ Khánh Châu, để ông ấy phụ trách. Trước đây, việc xây dựng lại nhà ở tại quê Trương Gia Trấn cũng do Từ Khánh Châu đảm nhận và ông đã làm rất tốt, khiến Trương Dịch rất hài lòng. Vì thế, lần này khi cần xây dựng lại nhà xưởng, người đầu tiên Trương Dịch nghĩ đến là ông ta. Nhận được cuộc gọi từ Trương Dịch, Từ Khánh Châu vô cùng phấn khích. Hiện giờ, Trương Dịch là người giàu nhất tỉnh Giang Nam, thậm chí còn là ứng viên sáng giá cho vị trí người giàu nhất nước. Làm việc với một ông chủ như vậy, tiền đồ của ông ta cũng sáng lạn vô cùng. Bản vẽ thiết kế nhà xưởng tôi đã có sẵn, anh hãy sử dụng những vật liệu tốt nhất để xây dựng cho tôi. Đúng rồi, hãy dùng loại thép chuyên dụng cho sân vận động quốc gia. Nhớ kỹ, tiền bạc không thành vấn đề, đừng tiết kiệm, tôi chỉ cần chất lượng, hiểu chưa? Trương Dịch cẩn thận dặn dò. Vâng, Tổng Giám đốc Trương, xin anh yên tâm, tôi nhất định sẽ hoàn thành nhiệm vụ. Bản vẽ thiết kế nhà xưởng là do chính Nguyệt Thần vẽ, Trương Dịch chỉ cần gửi cho Từ Khánh Châu. Lúc này, hư ảnh của Nguyệt Thần xuất hiện trước mặt Trương Dịch. Hình ảnh nửa trong suốt này thực ra không tồn tại, chỉ là một hình chiếu trên võng mạc của Trương Dịch, để hắn có thể nhìn thấy. Trương Dịch nằm trên sofa, nhìn trí tuệ nhân tạo xinh đẹp này, mỉm cười hỏi, tất cả các yêu cầu tiếp theo, cô hãy lấy danh nghĩa của tôi để liên hệ với các bộ phận liên quan, bắt chước giọng của tôi chắc không khó chứ. Nguyệt Thần gật đầu, vâng, thưa chủ nhân. Khi nói, giọng của cô đã giống hệt Trương Dịch. À, cô nói hiện tại cơ sở công nghiệp quá yếu kém, nếu muốn tạo ra các sản phẩm công nghệ tương lai, cần phải bắt đầu từ con số 0, vậy con số 0 đó rốt cuộc là gì? Trước đây, Trương Dịch đã nói chuyện với Nguyệt Thần về điều này, nhưng vì hắn không dành về kiến thức công nghiệp nên chỉ hiểu sơ qua. Nghe Trương Dịch hỏi, Nguyệt Thần liền giải thích, con số 0 chính là khởi nguyên của vạn vật. Giống như sau khi James Watt cải tiến máy hơi nước, thế giới mới xuất hiện hàng loạt máy móc lớn sử dụng động lực từ máy hơi nước. Nếu chủ nhân muốn có được công nghệ thuộc về tương lai, trước hết cần có những vật liệu của tương lai. Cô giơ tay, biến hóa ra một chiếc ốc vít, dù chỉ là hình chiếu. Tuy nhiên, chiếc ốc vít này nhìn rất khác so với hiện tại, có hình dạng khá lạ lùng nhưng lại mang một vẻ đẹp kỳ diệu. Em cần tinh luyện ra kim loại mạnh hơn, tạo ra vật liệu vượt trội so với kim loại hiện nay. Sau đó mới có thể sản xuất ra các thiết bị thí nghiệm có tính năng cao vượt trội. Một khi công trình này hoàn thành, tất cả công nhân trong nhà xưởng sẽ bị thay thế. Các máy móc trí tuệ siêu thời đại sẽ làm việc với hiệu suất và độ chính xác vượt xa con người. Sau đó, sẽ là quá trình sản xuất công nghiệp phức tạp. Khi đó, chủ nhân mới có thể bắt đầu nghiên cứu và chế tạo các dược phẩm y học sinh học của tương lai. Nguyệt Thần giải thích đơn giản để Trương Dịch dễ hiểu. Bởi vì nếu cô giải thích quá rõ ràng, có nói 3 tháng cũng chưa xong. Dù không hiểu hết, nhưng Trương Dịch vẫn cảm thấy điều đó thật tuyệt vời. Hắn đơn giản vẫy tay, tóm lại, cô hãy lo liệu mọi thứ. Nhớ báo cáo tiến độ công trình cho tôi bất cứ lúc nào. Vâng, thưa chủ nhân. Nguyệt Thần cung kính đáp. Việc xây dựng nhà xưởng của tương lai không thể hoàn thành trong một sớm một chiều, Trương Dịch kiên nhẫn chờ đợi. Nhưng với siêu trí tuệ nhân tạo sở hữu công nghệ tiên tiến nhất của 500 năm sau, mọi thứ khác trở nên vô cùng dễ dàng. Bởi vì cô nắm trong tay tất cả công nghệ hàng đầu của 500 năm tới. Có khi nào sau này, mình có thể chạm đến sự trường sinh? Trương Dịch nghĩ thầm trong sự mơ màng, đó là khát vọng mà không ai có thể cưỡng lại được. Ngoài kia mọi việc tạm thời lắng xuống, cuộc sống của Trương Dịch lại trở về bình yên và đơn giản. Niềm vui lớn nhất của hắn mỗi ngày là cho 50 cô hầu gái trong nhà thay trang phục, biểu diễn tiết mục cho mình xem. Với nhiều mỹ nữ như vậy, hắn cũng cảm nhận được niềm vui sướng của các vị hoàng đế cổ xưa. Cuộc sống nhàn hạ, từ đây chẳng cần quan tâm chuyện triều chính. Nhưng ngày hôm đó, hắn đột nhiên nhận được cuộc gọi từ Đồng Tiểu Đại. Trương Dịch, tiệm nhạc cụ hiện tại kinh doanh càng ngày càng tốt. Anh giờ là cổ đông lớn của công ty, có muốn đến xem một chút không? Trong giọng nói của Đồng Tiểu Đại hơi dè dặt, dường như sợ bị Trương Dịch từ chối. Hiện giờ, Trương Dịch ngày càng có địa vị cao, cô biết rằng xung quanh hắn có rất nhiều phụ nữ, và cô bắt đầu lo lắng rằng mình sẽ bị hắn lãng quên. Dạo gần đây, Trương Dịch luôn bận rộn với những việc liên quan đến tao bao, đến nỗi hắn đã quên khuấy mất tiệm nhạc cụ nhỏ của Đồng Tiểu Đại từ lúc nào. Thật ra, với số tiền kiếm được trong một ngày, hắn thừa sức mua vài tiệm nhạc cụ có quy mô tương tự. Thế nhưng, nhìn thấy Đồng Tiểu Đại, người vốn luôn điềm đạm và rụt rè, chủ động nhắc đến, hắn cũng không khỏi mỉm cười nhẹ nhàng. Được thôi, khi nào rảnh, anh sẽ ghé qua xem. Đồng Tiểu Đại vui vẻ hỏi ngay, vậy anh định khi nào tới, để em chuẩn bị một chút. Để xem tâm trạng thế nào đã, Trương Dịch đáp, khóe miệng khẽ nhếch lên, nụ cười hài hước hiện rõ. À, Đồng Tiểu Đại ngẩn ra, rồi bất đắc dĩ cười, thật là,
anh lại trêu em nữa rồi. Không còn cách nào khác, dạo này anh bận rộn lắm. Trương Dịch vừa nói, vừa liếc mắt nhìn về phía trước, nơi hơn 10 cô hầu gái đang mặc đồng phục đơn giản, trông gợi cảm và năng động, đứng dựa vào tường, cosplay nhân vật tiên phong trong một trò chơi. Thật sự rất bận. Đồng Tiểu Đại vội vàng đáp, vậy cũng được. Em biết công việc của anh rất quan trọng, nhưng nhất định phải tới đó nhé. Được, khi nào rảnh anh sẽ ghé. Giọng Trương Dịch bình thản, như một vị vua đang nói chuyện với phi tần của mình. Sau khi cúp máy, hắn đứng dậy, bước tới bên tường, vỗ nhẹ vào mông từng người trong hàng hầu gái đang đứng đó. Chủ nhân, các cô hầu gái thẹn thùng nhìn hắn, giọng nói nũng nịu, đầy mê hoặc, còn tranh thủ uốn éo cơ thể đầy đặn của mình. Trương Dịch cười mắng, đừng có làm trò ở đây nữa. Hôm nay anh có việc phải ra ngoài, chuẩn bị xe cho anh, và nhớ chuẩn bị quần áo cho anh nữa. Mấy cô hầu gái nhanh chóng thu lại vẻ quyến rũ, răm rắp làm theo lời Trương Dịch. Hơn 10 phút sau, Trương Dịch đã thay một bộ đồ thoải mái, kiểu dáng trẻ trung. Khi hắn bước xuống từ biệt thự, chiếc Pagani Huayra đã đậu sẵn trước đài phun nước. Chủ nhân, bao giờ anh về, để em bảo bếp chuẩn bị bữa tối cho anh. Người hầu gái trưởng cúi đầu cung kính hỏi bên lề đường. Cứ tùy tình hình mà chuẩn bị, tối nay anh muốn ăn món cay tứ xuyên. Nói rồi, Trương Dịch lên xe, tiếng động cơ gầm lên, để lại 2 vệt lửa xanh sau lưng khi hắn rời khỏi cổng biệt thự. Tra vị trí của công ty Đồng Tiểu Đại, mở hướng dẫn đường đi. Trương Dịch ra lệnh cho Nguyệt Thần. Vâng, đã xác định vị trí của Đồng Tiểu Đại, Đại Mặc Cổ Nhạc Hành, số 128, đường Phi Vân. Hệ thống dẫn đường của xe tự động kết nối với hệ thống của Nguyệt Thần. Nếu muốn, Trương Dịch thậm chí có thể để Nguyệt Thần tự lái, còn hắn chỉ việc ngồi thư giãn. Nhưng có một chiếc siêu xe như thế này mà không tự tay lái thì mất vui. Vì vậy, hắn vẫn chọn cách tự mình điều khiển. Sau khi rời khỏi trang viên, xe chạy qua một rừng phong rộng lớn. Lúc này là cuối thu, lá phong đã rụng đầy trên mặt đất, phủ kín cả sườn đồi, tạo nên một khung cảnh hùng vĩ. Xung quanh đó, trong phạm vi hàng chục dặm, chỉ có trang viên của Trương Dịch và vài căn biệt thự khác. Không có ai khác sống ở đây, bởi vì cả ngọn núi này thuộc sở hữu tư nhân của Trương Dịch. Theo chỉ dẫn của Nguyệt Thần, chiếc Pagani Huayra lướt nhanh trên đường và chẳng mấy chốc đã đến Đại Mặc Cổ Nhạc Hành. Đường Phi Vân nằm ở khu vực trung tâm của thành phố Thiên Hải, gần các phố mua sắm. Khu vực này khá nhộn nhịp nhưng không quá ồn ào. Khung cảnh xung quanh rất lịch sự, tập trung nhiều cửa hàng đồ cổ và thủ công mỹ nghệ. Vừa đặt chân đến nơi, người ta đã cảm nhận được vẻ cổ kính của khu phố này. Đại Mặc Cổ Nhạc Hành kinh doanh nhạc cụ cổ và hán phục, nên vị trí này thực sự phù hợp. Chiếc Pagani Huayra chậm rãi tiến vào khu phố, ngay lập tức thu hút ánh nhìn của nhiều người qua đường. Oa, chiếc xe đó thật đẹp, đó là xe gì vậy? Chưa từng thấy loại xe này bao giờ, nhưng chắc hẳn phải rất đắt, có lẽ vài trăm triệu đấy. Nhiều cô gái mặc hán phục, tay cầm quạt lụa, tò mò ngắm nhìn chiếc Pagani Huayra của Trương Dịch. Phụ nữ thường có sự yêu thích đặc biệt đối với siêu xe, bởi chúng đại diện cho sự giàu có và quyền lực. Lúc này, một cô gái với làn da trắng, lạnh lùng liếc nhìn những cô gái khác, khinh miệt nói, các cậu không biết gì về xe thì đừng nói linh tinh được không? Cô nhìn về phía chiếc xe thể thao màu đen, ánh mắt rực cháy, đó là Pagani Huayra. Cả thành phố Thiên Hải chỉ có một chiếc duy nhất, trị giá 50 tỷ đồng đấy. À, thật không? Đắt như vậy sao? Trời ơi, ai lại bỏ 50 tỷ để mua một chiếc xe, số tiền đó có thể mua cả một công ty rồi. Đám đông xì xào bàn tán, tò mò về chủ nhân của chiếc xe. Họ đều muốn biết người lái chiếc xe sang trọng này là ai. Lúc này, chiếc Pagani đã dừng lại trước một cửa hàng nhạc cụ và mọi ánh mắt đều đổ dồn về phía đó. Thậm chí, các cô nhân viên mặc hán phục trong cửa hàng cũng tò mò chạy ra, ánh mắt đầy tò mò chiếu lên chiếc xe. Cửa xe chậm rãi mở ra, cánh cửa xe vươn lên như đôi cánh chim. Một người đàn ông mặc đồ thoải mái, đội mũ lưỡi chai và đeo kính râm, từ từ bước ra. Dù mũ và kính che đi phần lớn khuôn mặt, nhưng sự xuất hiện của hắn vẫn khiến mọi cô gái ở đó không thể rời mắt. Khí chất công tử quyền quý, cử chỉ thanh lịch và gương mặt chỉ lộ một nửa cũng đủ khiến họ say mê, ngây ngất. Nhiều cô gái muốn tiến tới bắt chuyện với hắn, dù chỉ để nói một câu thôi cũng đã là quá tuyệt vời. Nhưng khi định bước tới, chân họ như bị giữ lại, không thể nhúc nhích. Một thiếu gia như vậy, không phải ai cũng có thể tiếp cận. Trương Dịch bước vào cửa hàng nhạc cụ, ngước nhìn bảng hiệu cổ kính, sau đó bước vào trong. Các nữ nhân viên, tất cả đều mặc hán phục, trang điểm dịu dàng, lịch sự, đứng đó chờ đợi. Khi thấy Trương Dịch bước vào, họ không giấu nổi nụ cười đầy thích thú, khuôn mặt hơi đỏ lên khi nhìn hắn. Xin chào quý khách, ngài cần mua gì ạ? Xin cứ tự nhiên tham quan, tôi sẵn sàng hướng dẫn ngài. Một thiếu nữ với mái tóc được buộc gọn gàng, mỉm cười chào hỏi. Trương Dịch đút tay vào túi,
đưa mắt nhìn xung quanh. Cửa hàng không lớn, trên tường treo đầy các loại nhạc cụ như tỳ bà, đàn tam, đàn tranh. Ở góc phòng, có vài chiếc đàn tranh, cùng với các vật dụng trang trí khác như cây đào và bàn cờ, chén rượu. Dù chỉ là trang trí, nhưng không gian mang đến cảm giác than tao, trang nhã. Trong phòng, hương trầm nhẹ nhàng lan tỏa, khiến tâm hồn người ta lắng đọng ngay từ khi bước vào. Trương Dịch không khỏi gật đầu hài lòng, Đồng Tiểu Đại quả thật rất khéo léo trong việc điều hành tiệm nhạc cụ này. Ngay khi bước vào cửa, hắn đã có cảm giác muốn ở lại lâu hơn. Nếu là khách hàng, chắc chắn họ cũng sẽ muốn nán lại lâu hơn để thưởng thức không gian này, dù không có ý định mua sắm. Cho tôi gặp giám đốc của các cô một lần. Sau khi đi dạo quanh cửa hàng, Trương Dịch mỉm cười nói với nhân viên phục vụ. Cứ nói với cô ấy là Trương Dịch đến. Các nhân viên phục vụ nhìn nhau, nhận ra Trương Dịch là bạn của giám đốc Đồng Tiểu Đại. Tuy nhiên, nét mặt họ lại có chút khó xử, dường như có điều gì không tiện nói. Biểu hiện vi diệu này lập tức lọt vào mắt Trương Dịch. Có gì không tiện sao? Một nhân viên phục vụ cười đáp, phía sau có chút rắc rối ạ. Trương Dịch nhướng mày, cười hỏi, có phải lại có ai đó đến gây rối không? Cũng không thể nói là gây rối, mà là chủ tiệm vàng gần đây, ông Lý, đến tìm giám đốc của chúng tôi. Hắn ta hơi si tình một chút. Hai cô phục vụ cười với vẻ ái muội, ánh mắt còn mang theo chút ghen tị. Ông Lý, Trương Dịch hơi nhíu mày. Một nữ phục vụ giải thích, là chủ tiệm vàng Phượng Cầu Hoàng đối diện. Hắn ta trẻ, đẹp trai, là tiểu gia giàu nổi tiếng trong vùng. Nửa tháng trước, hắn ta đến cửa hàng của chúng tôi, tình cờ gặp giám đốc và từ đó điên cuồng theo đuổi cô ấy. Trên mặt Trương Dịch lộ vẻ suy tư, rồi hắn quay đầu nhìn thoáng qua tiệm vàng đó, đừng nói với tôi là tiệm vàng này mới khai trương nửa tháng trước nhé. Đúng vậy, chúng tôi thậm chí còn nghĩ rằng hắn ta mở tiệm vàng ở đây chỉ để theo đuổi giám đốc của chúng tôi thôi. Hai cô gái tỏ vẻ ngưỡng mộ và cười nói. Trên mặt Trương Dịch nở nụ cười thú vị. Không ngờ trong thời gian anh vắng mặt, lại có người muốn đào góc tường của mình. Thật đáng tiếc, tuy nghe có vẻ si tình, nhưng hắn ta không có cơ hội đâu. Trương Dịch mỉm cười nói. Gì chứ, anh dựa vào gì mà nói vậy? Lý công tử vừa đẹp trai vừa giàu có, là một hình mẫu cao phú soái điển hình. Hai cô phục vụ có chút không phục, nói. Trương Dịch cười nhẹ, tháo kính râm và mũ ra, để lộ khuôn mặt điển trai. Vì tôi là bạn trai của Đồng Tiểu Đại. Hắn nhàn nhạt cười nói. Hai cô phục vụ lập tức sững sờ, không thốt nên lời khi nhìn Trương Dịch. Không để tâm đến họ, Trương Dịch vòng qua hai người và bước thẳng về phía sau. Mặt tiền của cửa hàng cổ nhạc Đại Mặc được xây dựng theo phong cách cổ điển, nhưng phía sau lại thiên về hiện đại hóa. Lúc này, trước sảnh văn phòng phía sau, một chàng trai mặc vest, tóc vuốt keo chỉnh chu, tay ôm một bó hoa hồng lớn, đang chờ đợi. Cô Tiếp Tân nhìn hắn ta, bất đắc dĩ khuyên nhủ, Lý công tử, giám đốc của chúng tôi thật sự không có ở đây, anh hãy quay lại vào ngày khác. Lý công tử chưa từ bỏ ý định, nói, không sao, tôi sẽ ở đây đợi cô ấy về. Hắn ta cười tự tin, phiền cô giúp tôi nói với cô Đồng, tôi muốn đặt 100 bộ hán phục mà lần trước cô ấy mặc. Nghe vậy, cô Tiếp Tân có chút dao động. Hán phục của chúng tôi đều được làm thủ công tinh xảo, mỗi bộ lên tới hơn 2.000 đồng. Không sao, tiền không phải vấn đề, nhưng đơn hàng này, tôi hy vọng có thể tự mình bàn bạc với cô Đồng. Lý công tử cười hào sảng. Điều này khiến cô Tiếp Tân vô cùng ngưỡng mộ, ước gì mình cũng được một thiếu gia giàu có như vậy theo đuổi. Chỉ tiếc là nhan sắc của cô còn kém xa so với tiêu chuẩn. Vậy được rồi, để tôi thông báo với lãnh đạo. Cô Tiếp Tân không dám bỏ qua một đơn hàng lớn như vậy, vội vàng chạy đến văn phòng giám đốc. Lúc này, Đồng Tiểu Đại đang ngồi trong văn phòng của mình. Văn phòng được trang trí cổ kính, mang đậm phong cách Đường Tống. Cô cũng mặc một bộ váy cẩm tú lưu tiên, lớp lụa mỏng nhẹ nhàng tôn lên đường cong quyến rũ. Quả thật, sự thanh nhã xen lẫn nét gợi cảm này khiến ai yêu thích phong cách cổ điển cũng sẽ bị cuốn hút ngay lập tức. Cô Tiếp Tân gõ cửa, thông báo, giám đốc, Lý công tử lại đến nữa. Anh ấy nói muốn mua 100 bộ hán phục mà cô mặc lần trước. Đồng Tiểu Đại cau mày, cảm thấy hơi phiền khi Lý công tử này ngày nào cũng đến tìm mình. Chỉ vì nửa tháng trước trong một sự kiện ở phố buôn bán, cô mặc một bộ hán phục và biểu diễn một điệu múa, từ đó Lý công tử cứ bám lấy cô. Không chỉ mỗi ngày đến tặng hoa, hắn ta còn mở một tiệm vàng ngay đối diện cửa hàng của cô. Cửa hàng đó tên là Phượng Cầu Hoàng, mục đích thì rõ ràng ai cũng hiểu. Kể từ khi trở thành bạn gái của Trương Dịch, Đồng Tiểu Đại thấy tất cả những chàng trai khác chỉ như khoai tây, chẳng có gì đáng để khen ngợi. Vì vậy, ngoài vài lần gặp ban đầu, cô không còn gặp Lý công tử nữa. Nhưng hắn ta ngày nào cũng đến, khiến xung quanh xuất hiện không ít tin đồn, làm cô thấy phiền lòng. Nghe cô Tiếp Tân báo tin, Đồng Tiểu Đại liếc mắt nhìn cô ấy, tôi đã nói rồi, nếu hắn ta đến, cứ nói là tôi không gặp. Nhưng,
Đây là 100 bộ hán phục, có thể kiếm được kha khá đó à? Cô Tiếp Tân nhỏ giọng, tỏ vẻ tiếc nuối. Đồng Tiểu Đại nhíu mày, chẳng lẽ vì 100 bộ quần áo mà tôi phải chiều theo ý hắn ta sao? Đừng nói là 100 bộ, dù có là 1000 bộ, 1 vạn bộ, tôi cũng sẽ không gặp hắn ta. Vâng, tôi biết rồi. Cô Tiếp Tân bĩu môi, tỏ vẻ ủy khuất. Nhưng hắn ta ngày nào cũng đến, mỗi lần đều ôm một bó hoa hồng lớn. Giám đốc, chẳng lẽ cô thật sự không động lòng chút nào sao? Đàn ông si tình như vậy bây giờ rất khó tìm đấy, đa số đàn ông đều rất tệ. Nghe đến đàn ông tệ, Đồng Tiểu Đại lập tức nghĩ đến Trương Dịch. Cô cười nhẹ bất đắc dĩ, có những người, dù có tệ đến đâu, vẫn khiến phụ nữ tình nguyện yêu thương. Cô Tiếp Tân không hiểu lắm lời của Đồng Tiểu Đại, nhưng vẫn ngoan ngoãn quay lại thông báo. Sắc mặt Lý công tử cứng đờ, có chút không vui nói, cô Đồng thật sự nói vậy sao? Tôi chỉ muốn gặp cô ấy một lần thôi, dù sao chúng ta cũng quen biết lâu rồi, lại là hàng xóm đối diện. Cô Đồng không cần phải xa lánh tôi như thế chứ. Xin lỗi Lý công tử, nhưng anh nên về đi. Cô Tiếp Tân tỏ vẻ xin lỗi. Lý công tử nhíu mày, nhưng lại xoay người ngồi xuống ghế sofa. Không, hôm nay tôi nhất định phải gặp Đồng Tiểu Đại. Bó hoa hồng này của tôi là loại đặc biệt, mỗi bó 80.000 đồng. Chỉ có cô ấy mới xứng đáng. Hôm nay, tôi muốn đích thân trao nó tận tay cô ấy. Lý công tử nói với vẻ kiêu ngạo. Vậy thì anh có thể rời đi ngay, tặng một bó hoa rẻ tiền như thế cho bạn gái tôi, quả thực là quá mất mặt. Một giọng nói từ xa vang lên. Khi Trương Dịch xuất hiện ở tầng 1 của tòa nhà văn phòng, Lý công tử đang lôi kéo không rời một cô gái trẻ trước quầy. Lý công tử và cô gái đều quay lại nhìn, và ngay lập tức bị khí chất cao quý, không tức giận mà tự tôn của Trương Dịch làm choáng ngợp. Oa, đẹp trai quá. Cô gái trước quầy với ánh mắt ngưỡng mộ nhìn Trương Dịch, không ngờ có thể gặp một người đàn ông đẹp trai như vậy. Lý công tử cũng tỏ ra rõ ràng kiêng dè. Anh vừa mới nói gì? Anh là bạn trai của Đồng tiểu thư, đừng đùa. Tôi đã tìm hiểu rồi, Đồng tiểu thư vẫn đang độc thân, chưa từng có bạn trai. Lý công tử nhìn chằm chằm vào Trương Dịch với vẻ mặt không vui. Anh chưa nghe ngóng được, chẳng lẽ mọi việc đều phải báo cáo với anh sao? Anh nghĩ mình là ai? Trương Dịch nói với sự chế nhạo vô tình. Nhanh ra ngoài đi, đừng ở đây tự chuốc lấy rắc rối. Từ nay về sau, đừng bao giờ đến đây nữa. Trương Dịch nói. Lý công tử cười lạnh 2 tiếng, vẻ mặt khinh thường. Ha ha, anh nghĩ mình là ai? Anh bảo tôi không đến thì tôi đến sao? Tôi nói cho anh biết, nếu Đồng tiểu thư không nhận lời yêu của tôi sẽ không đi đâu cả. Trong mắt Trương Dịch hiện lên một tia cười lạnh. Không đi sao? Muốn tôi mời anh đi không? Đối phó với loại hành vi này, Trương Dịch đã có cách ứng phó. Anh không chịu nghe lời nói tử tế, vậy tôi sẽ cho anh một bài học. Hắn trực tiếp bước tới trước mặt Lý công tử, dáng người cao lớn bao phủ lấy hắn ta. Anh muốn làm gì? Lý công tử có chút lo lắng hỏi. Ngay sau đó, Trương Dịch đã nắm lấy cổ áo của hắn ta, nâng hắn ta lên không trung. Lý công tử hoảng loạn kêu lên, 2 chân đạp loạn xạ. Buông tôi xuống, dám đắc tội tôi, anh sẽ phải chết. Trương Dịch ném hắn ta ra ngoài cửa. Từ hôm nay trở đi, khu phố này không được phép cho anh vào. Trương Dịch tuyên bố. Lý công tử bị đau lưng, cảm thấy có chút kiêng dè đối với Trương Dịch. Hắn ta tức giận nói, dựa vào cái gì? Tôi cũng làm ăn ở đây. Dựa vào cái gì? Trương Dịch nhàn nhạt cười. Chỉ vì khu phố này thuộc về tôi. Trương Dịch đã dùng quyền lực của mình để mua lại khu phố này, không còn nghi ngờ gì nữa, đây là tài sản của tập đoàn Thịnh Thế và là tài sản cá nhân của Trương Dịch. Hắn muốn ai rời đi, người đó phải đi. Hãy phá hủy cửa hàng trong vòng 1 ngày, nếu không thì tự gánh chịu hậu quả. Trương Dịch ra lệnh. Hừ, buồn cười, anh nghĩ mình là ai? Giám đốc tập đoàn Thịnh Thế à? Lý công tử đứng dậy, định nói vài lời thách thức, thì điện thoại của hắn ta đột nhiên đổ chuông. Chờ tôi nhận điện thoại xong rồi hãy xử lý anh. Lý công tử xem điện thoại, là chủ nhà gọi đến. Hắn ta nhanh chóng nhận điện thoại, thái độ trở nên rất khách khí. Chào bác Cao, tôi đây, Tiểu Thông đây. Tiểu Thông, khu phố ở Phi Vân Lộ tôi đã bán rồi. Chủ mới yêu cầu cậu lập tức dọn đi, nhanh chóng xử lý đi. Cái gì? Bác Cao, bác đã bán khu phố này, và đối phương muốn tôi dọn đi ngay lập tức. Tôi đã ký hợp đồng, nếu yêu cầu tôi dọn đi thì bác phải bồi thường gấp 3 lần tiền vi phạm hợp đồng. Không sao, chủ mới đã đưa ra mức giá có thể bồi thường tổn thất. Giọng bác Cao rất bình tĩnh. Và đừng cố cãi cọ nữa, vi phạm hợp đồng sẽ giúp cậu kiếm một khoản. Lý công tử tức giận, đây không phải chỉ là tiền, tôi mở cửa hàng ở đây là vì một người phụ nữ. Vậy càng không được, vì người mua khu phố này là cấp cao của tập đoàn Thịnh Thế. Cậu không muốn làm nhà họ Lý đắc tội tập đoàn Thịnh Thế chứ? Bác Cao quát lớn.
Lý công tử ngẩn người. Lúc này, hắn mới nhận ra người đàn ông bí ẩn trước mặt mình là ai. Chẳng lẽ, anh là người của tập đoàn Thịnh Thế? Ở đầu dây bên kia, bác Cao lo lắng hỏi, cái gì? Cậu đang ở cùng người đó, hắn tên là gì? Lý công tử chăm chú nhìn Trương Dịch, anh rốt cuộc là ai? Trương Dịch thản nhiên đáp, tôi tên là Trương Dịch. Trương Dịch. Lý công tử cảm thấy cái tên này có vẻ quen thuộc, đang suy nghĩ thì bác Cao trên điện thoại đã hét lên kinh ngạc, cái gì? Hắn là tổng giám đốc Trương Dịch của tập đoàn Thịnh Thế. Thằng danh, cậu làm thế nào mà đắc tội hắn? Xong rồi, nhà họ Lý đều sẽ bị cậu hại chết. Lý công tử bừng tỉnh, cuối cùng nhận ra Trương Dịch là ai. Hắn cũng là một công tử giàu có ở thành phố Thiên Hải, thuộc tầng lớp thượng lưu. Dù sao hắn cũng đã nghe nhiều về tên tổng giám đốc của tập đoàn Thịnh Thế. Cha hắn từng nói, Trương Dịch sẽ là người giàu có nhất ở Hoa Hạ trong tương lai. Hơn nữa, với sự phát triển của thương mại điện tử, ai dám trêu chọc hắn thì hãy chuẩn bị đóng cửa đi. Lý công tử để điện thoại rơi xuống đất. Hắn nhìn Trương Dịch, không thể ngừng nuốt nước bọt, chân tay run lẩy bẩy. Anh là tổng giám đốc của tập đoàn Thịnh Thế sao? Hắn trong lòng hét lên, không phải, không phải, không phải. Trương Dịch chỉ cười nhạt, hỏi lại, cậu nói đi. Câu trả lời mơ hồ như vậy càng làm Lý công tử cảm thấy hoang mang. Xin lỗi, lần này là tôi sai, tôi sẽ không bao giờ đến đây nữa. Hắn cúi đầu xin lỗi, sợ hãi đến mức sống lưng lạnh toát. Trương Dịch thấy vậy, lạnh lùng nói, từ nay về sau, đừng để tôi thấy anh ở gần Đồng Tiểu Đại. Nếu không, nhà họ Lý và anh đều sẽ gặp rắc rối, nghe rõ chưa? Lý công tử sợ đến mức run rẩy, nhanh chóng đáp, vâng, vâng, vâng. Tôi không biết Đồng tiểu thư là bạn gái của ngài, nếu biết thì dù có 100 lá gan tôi cũng không dám đến đây. Ngài yên tâm, tôi sẽ lăn đi thật xa. Vậy bây giờ tôi có thể đi không? Hắn ta cầu xin Trương Dịch. Trương Dịch liếc nhìn bó hoa hồng, mang rác của anh đi ngay. Lý công tử không dám chần chừ, vội vàng nhặt bó hoa hồng lên và chạy ra ngoài. Thật là một kẻ không biết tự lượng sức. Trương Dịch khinh thường cười, rồi quay vào trong sảnh. Trở về đại sảnh, Trương Dịch thấy cô gái đứng ở quầy lễ tân vẫn chăm chú nhìn mình với ánh mắt ngưỡng mộ. Trương Dịch mỉm cười nhẹ nhàng, làm cô gái cảm nhận như là được hương xuân thổi qua, tâm trạng bỗng nhiên nở hoa. Phiền cô báo cho tổng giám đốc, nói rằng tôi là Trương Dịch. Trương Dịch nói với vẻ bình thản. Vâng vâng vâng. Cô gái vội vàng chạy đi thông báo cho Đồng Tiểu Đại. Trong khi đó, Trương Dịch ngồi xuống sofa ở góc đại sảnh, bắt chéo chân và chờ đợi. Chẳng bao lâu sau, tiếng bước chân vội vã vang lên. Đồng Tiểu Đại xuất hiện, diện mạo xinh đẹp trong trang phục hán phục, vui vẻ tiến về phía Trương Dịch. Trương Dịch, sao hôm nay anh lại đến đây? Nét ngạc nhiên hiện rõ trên gương mặt cô, vì buổi sáng vừa mới gọi điện và biết Trương Dịch rất bận rộn, cô không ngờ hắn lại đến nhanh như vậy. Trương Dịch đặt cốc trà xuống và mỉm cười, nói, anh có thể đến bất cứ lúc nào, không cần quan tâm đến thời gian. Đối với những người làm công, việc xem giờ là chuyện bình thường, nhưng Trương Dịch thì không cần phải vậy. Đồng Tiểu Đại hiểu ý ngay lập tức và cười đáp, vậy mời anh vào văn phòng của em. Trương Dịch đứng dậy, Đồng Tiểu Đại thân mật khoác tay hắn. Trang phục hán phục của cô để lộ ra đôi chân thon dài, kết hợp với giày vải trắng, tạo nên vẻ đẹp cổ điển đầy quyến rũ. Cô là một tín đồ của nghệ thuật cổ điển, yêu thích cả nhạc cổ và trang phục hán phục, điều này khiến Trương Dịch cảm thấy rất hài lòng. Khi hai người bước vào văn phòng của Đồng Tiểu Đại, không khí thanh lịch của căn phòng làm Trương Dịch cảm thấy như ở trong một thư phòng cổ điển. Văn phòng của em thật tinh tế và tao nhã, giống như nhà của em vậy, Trương Dịch khen ngợi. Đồng Tiểu Đại đóng cửa lại và bắt đầu pha trà cho Trương Dịch. Anh còn nhớ nhà em à? Khi hai người gặp nhau năm ngoái, Trương Dịch đã từng đến thăm nhà Đồng Tiểu Đại. Trí nhớ của anh không tệ đến mức ấy. Trương Dịch cười và ngồi xuống ghế sofa. Ngồi trên ghế, hắn cảm thấy hơi không thoải mái, nhưng Đồng Tiểu Đại lại rất tự nhiên, ngồi đối diện và thuần thục pha trà, đôi tay ngọc ngà của cô thao tác rất tinh tế. Trương Dịch chỉ lặng lẽ quan sát cô. Đồng Tiểu Đại có vẻ đẹp độc đáo, không phải là người thông minh nhất cũng không phải là người đẹp nhất, nhưng cô sở hữu sự tao nhã và phong cách cổ điển đặc biệt. Cô khiến hắn cảm thấy như đang xem một bộ phim cổ điển. Đôi khi, hắn muốn tặng cô một món quà để thể hiện tâm tình. Trương Dịch, mời uống trà, Đồng Tiểu Đại nói với giọng dịu dàng. Rất tốt, để anh nếm thử. Trương Dịch nhận cốc trà và nếm một ngụm, trà của em thật ngọt. Đồng Tiểu Đại đỏ mặt, anh lại đùa. Ha ha, Trương Dịch vẫy tay mời cô ngồi bên cạnh mình. Hắn không chỉ dừng lại ở đó mà còn ôm cô lên đùi mình. Tại sao trước đó không nói với tên họ Lý rằng em là bạn gái của anh? Đồng Tiểu Đại cười nhẹ, giải thích, bởi vì anh chưa yêu cầu tôi phải nói điều đó. Em nghĩ anh là tổng giám đốc của tập đoàn Thịnh Thế, nếu người khác biết chúng ta có quan hệ, có thể sẽ gây rắc rối cho anh.
Trương Dịch hài lòng gật đầu, em làm rất đúng, nhưng anh cũng không thích việc phải che giấu, một số chuyện không nên giữ kín mãi. Đồng Tiểu Đại ánh mắt sáng lên, hào hứng nói, anh có ý định để em gặp Tô Minh Ngọc và Hàn Vũ Nặc đúng không? Cô thể hiện sự tôn trọng với hai người phụ nữ này, vốn là những nhân vật xuất sắc trong giới kinh doanh. Đúng vậy, sau này em sẽ trở thành bạn tốt với họ. Dù em còn phải học hỏi nhiều, nhưng với tài năng của em, anh tin em có thể làm rất tốt. Trương Dịch khen ngợi, Đồng Tiểu Đại là một chuyên gia tài chính, mặc dù không thể so sánh với Tô Minh Ngọc và Hàn Vũ Nặc về mặt học vấn, nhưng cô vẫn có tài năng trong lĩnh vực kinh doanh. Trương Dịch ngồi trong văn phòng của Đồng Tiểu Đại một lúc. Đồng Tiểu Đại biết rằng ghế gỗ cứng này không thoải mái cho khách nên vội vàng lấy thêm đệm. Em chu đáo thật đấy, Trương Dịch hơi ngạc nhiên nói. Đồng Tiểu Đại cười nhẹ, tuy đệm không hợp lắm với phong cách văn phòng này, nhưng không phải ai đến đây cũng quen ngồi ghế gỗ cứng, em phải nghĩ cho khách một chút. Trương Dịch gật đầu, em có sự tinh tế như vậy, công ty này sớm muộn cũng sẽ phát triển lớn. Khung cảnh nơi này yên tĩnh và thanh nhã, khác hẳn với vẻ xa hoa của khu biệt thự Hemingway, mang đến cho Trương Dịch một cảm giác rất thư thái. Trong khu biệt thự, cuộc sống xa hoa đôi khi mang lại niềm vui, nhưng khi sống quá lâu, cũng dễ sinh ra cảm giác nhàm chán. Hắn muốn thay đổi phong cách. Không bằng xây thêm mấy căn biệt thự mới trong khu đi, Trương Dịch đột nhiên nảy ra một ý tưởng. Khu biệt thự Hemingway mang phong cách phương Tây, kiến trúc và nội thất đều đậm chất hoàng gia châu Âu. Thử nghiệm phong cách quý tộc ấy thì không tệ, nhưng ở lâu cũng dễ thấy lạnh lẽo. Tại sao không thử xây thêm những ngôi nhà theo phong cách khác? Nghĩ vậy, Trương Dịch liền lấy điện thoại gọi cho Vương Kenly. Lúc này, Vương Kenly, người quản lý bộ phận thiết kế của công ty Taobao, đang bận rộn làm việc. Cô là một cô gái đầy tài năng, nếu không, Trương Dịch đã không để cô đảm nhiệm vị trí quan trọng trong Taobao. Hiện tại, cùng với sự phát triển của Taobao, Vương Kenly cũng trở thành nhà thiết kế hàng đầu trong tập đoàn. Lúc này, với mái tóc ngắn gọn gàng, cô đang ngồi sau chiếc bàn trắng lớn trong văn phòng. Phòng làm việc của cô không chỉ rộng rãi mà còn rất đẹp, mọi thứ từ cửa sổ đến các vật trang trí đều toát lên vẻ hiện đại và thời thượng. Là một nhà thiết kế ưu tú, Vương Kenly rất khắt khe với môi trường làm việc của mình. Cộc cộc cộc, tiếng gõ cửa vang lên. Mời vào, Vương Kenly không ngẩng đầu lên nói. Một nhân viên nam mặc vest bước vào, mỉm cười đưa cho cô một bản thiết kế. Quản lý, tôi đã hoàn thành phương án thiết kế. Để đó đi, lát nữa tôi sẽ xem. Vương Kenly chỉ liếc qua và rời ánh mắt sang chỗ khác. Nam nhân viên dường như đã quen với thái độ này của cô. Sau một lúc suy nghĩ, hắn ta lấy hết can đảm nói, Kenly, tối nay tôi muốn mời cô ăn tối, cô có thể đi chứ? Vương Kenly dừng tay, ngẩng đầu lên nhìn hắn. Hắn ta tên Trương Dịch, là nhân viên mới của bộ phận thiết kế, đã làm việc chưa đầy 1 năm. Hắn ta có xuất thân gia đình khá giả, dáng vẻ cũng điển trai và được nhiều người trong bộ phận yêu thích. Trong công ty, cậu nên gọi tôi là quản lý Vương. Vương Kenly nhìn hắn ta một cách thờ ơ, sau đó lại mất hứng, ra ngoài đi. Trương Dịch cảm thấy mình vừa thất bại thảm hại, đành phải rời khỏi phòng với vẻ mặt buồn bã. Đúng như lời đồn, quản lý Vương này không chỉ trẻ trung và xinh đẹp, mà còn rất giỏi giang. Nhưng đối với nam giới, cô dường như không mảy may quan tâm. Trương Dịch thầm nghĩ, chẳng lẽ cô ấy là người lạnh lùng như vậy? Khi Vương Kenly đang tiếp tục làm việc, điện thoại của cô đột nhiên reo lên. Cô nhíu mày, khi đang làm việc, cô không thích bị quấy rầy vì dễ làm đứt mạch suy nghĩ. Nhưng khi nhìn thấy tên người gọi trên màn hình, cô lập tức đứng bật dậy, thậm chí vì quá vội mà làm rơi ghế. Anh Trương Dịch, Vương Kenly nhanh chóng nghe máy, không giấu nổi sự phấn khích. Trương Dịch chính là quý nhân lớn nhất trong cuộc đời cô. Mặc dù cô có tài năng thiết kế, từ nhan sắc đến năng lực làm việc đều thuộc hàng xuất sắc, nhưng ở thành phố đắt đỏ như Thiên Hải có rất nhiều người tài giỏi như cô. Nếu không gặp được Trương Dịch, việc leo lên vị trí như hiện tại sẽ tốn không biết bao nhiêu năm. Có lẽ, nếu thời gian trôi qua, tuổi trẻ dần mất đi, ước mơ của cô cũng sẽ khó thành hiện thực. Nhưng ông trời đã trao cho cô một cơ hội lớn nhất, cô gặp được Trương Dịch, giám đốc tập đoàn Thịnh Thế. Và cô cũng không bỏ lỡ cơ hội này, nắm chặt lấy tương lai của mình. Dù không có danh phận chính thức, và dù cô không dám công khai mối quan hệ với Trương Dịch, nhưng Vương Kenly vẫn thấy thỏa mãn. Đối với cô, được ở bên cạnh Trương Dịch đã là một vinh hạnh lớn lao. Huống hồ, hiện tại Trương Dịch đã trở thành nhân vật quyền lực trong giới kinh doanh, thậm chí có thể vươn lên hàng thủ lĩnh của cả đất nước trong tương lai. Nhờ vào mối quan hệ này, Vương Kenly cũng đã leo lên đỉnh cao sự nghiệp. Nếu không có sự giúp đỡ của Trương Dịch, làm sao cô có thể ngồi vào vị trí như ngày hôm nay? Dù chỉ là một câu nói ngắn gọn từ Trương Dịch, nhưng mọi người trong tập đoàn đều hiểu rằng hắn không bao giờ tùy tiện sắp xếp người vào những vị trí quan trọng. Vì vậy, từ khi bước vào Taobao, cô thăng tiến rất nhanh, nhanh chóng ngồi vào vị trí quản lý. Đã hơn 1 tháng không liên lạc, Vương Kenly vội vàng bắt máy. Alo,
Trương Dịch. Giọng cô không giấu nổi sự phấn khởi. Kenly, dạo này em thế nào? Trương Dịch cười nhẹ. Ở phía sau, Đồng Tiểu Đại nghe thấy cái tên xa lạ này, trong lòng chỉ biết thở dài bất lực. Rốt cuộc hắn có bao nhiêu người phụ nữ đây? Vương Kenly vui vẻ trả lời, em dạo này rất tốt. Anh biết không, em vừa hoàn thành một dự án lớn với Channel. Thiết kế của em được họ cực kỳ hài lòng, tháng sau sẽ chính thức ra mắt trên trang web. Cô hào hứng kể về thành quả công việc của mình, hy vọng sẽ nhận được lời khen ngợi từ hắn. Trương Dịch cười nhẹ, thật à, em làm rất tốt, cứ tiếp tục cố gắng nhé. Đối với hắn, một dự án thiết kế như vậy không quá quan trọng. Với tầm cỡ của Trương Dịch, hắn chỉ quan tâm đến những sự kiện liên quan đến vận hành của tập đoàn. Tuy nhiên, hắn không phải kiểu người vô tâm với cảm xúc của phụ nữ. Thông qua giọng nói của Vương Kenly, hắn nhận ra cô đang mong đợi lời khen, nên hắn thỏa mãn cô bằng vài lời động viên. À, lần này anh gọi em là để nhờ một việc. Anh định xây thêm 2 căn biệt thự trong khu trang viên. Một căn phải mang phong cách cổ điển, còn lại, em cứ tự do sáng tạo. Anh tin em sẽ làm anh bất ngờ. Vương Kenly sung sướng đến mức như phát điên. Được Trương Dịch đích thân yêu cầu thiết kế nhà cho hắn, đây là một vinh dự vô cùng lớn. Phải biết rằng, nếu muốn, hắn có thể mời bất cứ nhà thiết kế hàng đầu thế giới nào làm việc cho mình, nhưng hắn lại chọn cô trước tiên. Trong khoảnh khắc đó, mắt Vương Kenly dường như đã ướt. Anh Trương Dịch, anh cứ yên tâm, chuyện này giao cho em nhất định sẽ làm thật tốt. Vương Kenly tự tin cam kết với Trương Dịch. Anh tin em, Trương Dịch mỉm cười đáp. Vương Kenly mím môi, trong ánh mắt lóe lên sự lo lắng và mong đợi. Cô hỏi tiếp, nhưng để thiết kế tốt thì em cần phải đến xem hiện trường, em có thể đến trang viên của anh không? Trong số những người phụ nữ của Trương Dịch, Vương Kenly có thể nói là có vị trí khiêm tốn nhất. Bởi vì mối quan hệ của họ không phải bắt đầu từ tình cảm, mà là do cô chủ động tiếp cận hắn với một mục đích riêng. Vì vậy, ngay từ đầu, Trương Dịch không mấy để tâm đến cô. Ngôi nhà mà cô đang ở cũng không thuộc loại cao cấp nhất, kém nhiều so với những người khác. Tuy nhiên, khu cô ở vẫn thuộc dạng sang trọng, nơi mà chỉ những người giàu có mới có thể mua nổi. Tuy nhiên, được đến trang viên Hemingway của Trương Dịch thì lại là chuyện khác. Chỉ những người phụ nữ mà Trương Dịch coi trọng, như Tô Minh Ngọc hay Hàn Vũ Nặc, những người mà hắn định nghĩa là hậu cung của mình mới có thể bước vào trang viên này. Họ đều là những nữ doanh nhân nổi tiếng tại thành phố Thiên Hải, có nhan sắc, địa vị và tài năng hàng đầu. Vương Kenly tuy không biết chính xác điều này, nhưng cô cũng mơ hồ đoán ra. Cô hiểu rằng nếu được bước chân vào Hemingway, điều đó có nghĩa là cô đã trở thành một người thân cận thực sự của Trương Dịch. Nghe vậy, Trương Dịch suy nghĩ một chút rồi thản nhiên nói, được thôi. Khi nào em rảnh, cứ đến, anh sẽ dặn bảo vệ mở cửa cho em. Vương Kenly vui mừng khôn xiết, cô nghĩ rất nhiều, nhưng đối với Trương Dịch, việc này chỉ là một chuyện nhỏ. Dù sao cô cũng là người của hắn, và theo thời gian, tình cảm của họ cũng phát triển. Dù cô có một chút mưu mẹo, nhưng bản chất không phải là xấu xa. Nghiêm túc mà nói, Vương Kenly chỉ là một cô gái thông minh, có tham vọng và biết cách nắm bắt cơ hội. Những điều đó không phải là khuyết điểm, và Trương Dịch có đủ khả năng để bao dung cô. Vâng, em biết rồi, Vương Kenly nói, ánh mắt rực sáng, vui sướng đến nỗi suýt nhảy cẫng lên. À, gần đây em có đến thăm bố mẹ anh không? Trương Dịch hỏi, trong lúc nghĩ đến cha mẹ của mình. Mối quan hệ của Trương Dịch và Vương Kenly phát triển phần lớn nhờ việc cô chiếm được cảm tình của bố mẹ hắn. Trương Dịch là người hiếu thảo, và khi thấy cha mẹ mình quý mến Vương Kenly, hắn đã thuận theo đó mà chấp nhận cô. Cô cũng thường xuyên đến thăm họ, giúp hắn đỡ phần nào trách nhiệm chăm sóc. Vương Kenly nhanh chóng đáp, dạ, em vừa mới ghé thăm cuối tuần trước. Bố mẹ anh đều khỏe, họ còn nghe em kể chuyện về anh nữa. Ồ, thế em kể gì về anh? Em chỉ nói là anh bây giờ đã làm ăn lớn, là người giàu nhất Giang Nam. Sau này còn có thể trở thành doanh nhân hàng đầu cả nước. Trương Dịch cười gật đầu, bố mẹ anh vui là được rồi. Sắp tới anh sẽ về thăm nhà một chuyến, em đi cùng nhé. Trương Dịch vẫn thường gọi điện thoại hỏi thăm sức khỏe của cha mẹ mình. Bây giờ, cả huyện Linh Cừ đều biết về cặp vợ chồng già của Trương gia. Thậm chí quan huyện lớn như Vu Phượng Cử cũng phải coi họ như bậc cha chú, dù ông ta lớn hơn Trương Dịch gần 20 tuổi. Mọi người khác đều cố gắng làm hài lòng bố mẹ hắn. Ngày nay, Trương gia là gia đình quyền lực số 1 ở Linh Cừ, và cuộc sống của bố mẹ hắn vô cùng đầy đủ, nhưng vẫn không tránh khỏi nỗi cô đơn khi con cái không ở bên. Vương Kenly thường xuyên ghé thăm họ, khiến đôi vợ chồng già rất hài lòng và luôn dành cho cô những lời khen ngợi. Cảm thấy ấm lòng, Vương Kenly đáp, vâng, cảm ơn anh, Trương Dịch. Được rồi, vậy nhé, Trương Dịch nói xong rồi cúp máy. Đồng Tiểu Đại, người đã chứng kiến cuộc điện thoại, quay sang Trương Dịch và hỏi, anh định về thăm bác trai bác gái à? Đồng Tiểu Đại đã từng gặp bố mẹ Trương Dịch khi họ tiễn hắn lên thành phố học đại học. Khi đó,
Cô chỉ chào hỏi lễ phép vì lúc ấy cô và Trương Dịch mới quen nhau. Trương Dịch nhìn cô một lúc, rồi mỉm cười, đúng vậy, cha mẹ anh đã lớn tuổi, mà anh không thể ở cạnh họ thường xuyên. Vì vậy, thỉnh thoảng phải tranh thủ thời gian về thăm họ. Hắn nói thêm, tiền bạc cả đời này có kiếm cũng không hết. Nhưng người thân xung quanh, ai biết ngày nào họ sẽ rời xa mình. Vì vậy, phải trân trọng thời gian bên người thân và bạn bè, để có một cuộc đời thực sự hạnh phúc. Thế còn tình yêu thì sao? Đồng Tiểu Đại tò mò hỏi. Trương Dịch cười sâu sắc, nhẹ gật đầu, đối với anh, tình yêu cũng như vậy thôi. Thực ra, anh không phải là kẻ lăng nhăng. Trong lòng anh có hình bóng một người bạn gái hoàn hảo, nhưng cô ấy quá hoàn mỹ, đến nỗi không có người phụ nữ nào trong thế giới này có thể đáp ứng hết yêu cầu của anh. Vì vậy, anh chỉ có thể tìm kiếm những mảnh ghép của cô ấy ở các người phụ nữ khác. Những mảnh ghép đó nằm rải rác trên cơ thể của nhiều người, và anh chỉ có thể thu thập chúng từng chút một. Trương Dịch nói những lời này một cách rất thản nhiên, bởi vì đó chính là suy nghĩ thực sự của hắn. Đối với hắn, không có người phụ nữ hoàn hảo nào tồn tại, giống như việc không có loại hoa lan đen hay màu trắng rực rỡ nào thực sự có thể tồn tại trên thế giới này. Cho nên, hắn buộc phải tìm kiếm sự hoàn hảo trong những người phụ nữ khác nhau. Hắn không phải là kẻ lăng nhăng, không phải là kẻ đồi bại, mà chỉ là một người si tình. Đồng Tiểu Đại trầm ngâm một lúc, không biết nên nói gì. Anh định về thăm bác trai bác gái, vậy em có thể đi cùng anh không? Cô ngập ngừng đưa ra mong muốn của mình. Đồng Tiểu Đại là một người phụ nữ rất truyền thống, và cô đã quyết tâm theo Trương Dịch suốt đời. Đối với cô, chỉ cần Trương Dịch không rời bỏ cô, thì cô sẽ mãi gắn bó với hắn. Dù không thể kết hôn, cô vẫn xem mình là vợ của hắn. Và việc gặp cha mẹ hắn sẽ giúp cô củng cố niềm tin này, nhất là khi biết rằng có người phụ nữ khác cũng sẽ đi cùng. Trương Dịch nhìn cô, trong mắt lóe lên một chút suy tư. Liệu cha mẹ hắn sẽ nói gì nếu biết rằng hắn có nhiều người phụ nữ bên ngoài? Có lẽ họ chỉ cười và tự hào về khả năng của con trai mình thôi. Trương Dịch cười mỉm, được, vậy thì cùng đi, chúng ta sẽ về cùng nhau. Đã một thời gian Trương Dịch chưa về thăm nhà, lần này sau khi liên hệ với Vương Kenly, trong lòng hắn bỗng trỗi dậy cảm xúc muốn về nhà. Ngay lúc ấy, điện thoại của hắn bỗng đổ chuông, người gọi đến chính là chị gái của hắn. Trùng hợp thật, Trương Dịch cười, với tay bắt máy. Alo, chị à? Đầu dây bên kia, giọng chị gái hắn nghe có vẻ lo lắng, Tiểu Dịch, em đang làm gì đấy? Có bận không? Trương Dịch nhíu mày, cảm nhận được từ giọng nói của chị rằng có điều gì đó không ổn, dường như đã xảy ra chuyện nghiêm trọng. Em không bận, chị có chuyện gì sao? Đồng Tiểu Đại, người đang ở cạnh, thấy sắc mặt Trương Dịch thay đổi, lo lắng nhìn hắn nhưng không dám lên tiếng. Em bỏ hết công việc đi, về nhà ngay, bố đã phải nhập viện. Tin tức như tiếng sét giữa trời quang, khiến Trương Dịch giật mình. Bố nhập viện ư? Hắn đứng bật dậy, nghiêm túc hỏi, chuyện gì đã xảy ra? Tại sao bố lại vào bệnh viện? Sự việc rất phức tạp, chị không thể nói rõ ngay được. Em thu xếp về nhà đi, trên đường chị sẽ kể thêm. Được rồi, em sẽ về ngay. Trương Dịch không chậm trễ một giây, cúp điện thoại và nhanh chóng ra ngoài. Đồng Tiểu Đại vội hỏi, có chuyện gì sao? Gia đình anh xảy ra chuyện à? Bố anh phải nhập viện, nghe chị nói, tình hình có vẻ nghiêm trọng, anh phải về ngay. Em đi cùng anh, Đồng Tiểu Đại vội vàng nói. Em thay đồ nhanh đi. Trương Dịch gật đầu, đồng thời gửi tin nhắn cho Vương Kenly, bảo cô dừng hết công việc và đến Trương gia trấn. Bố mẹ anh rất thích Vương Kenly, nếu tình hình của bố tệ hơn, chắc chắn việc cô đến sẽ làm ông vui. Đồng Tiểu Đại thấy vẻ lo lắng trên mặt Trương Dịch nên không chần chừ, lấy nhanh bộ quần áo rồi cùng hắn rời đi. Em biết lái xe không? Trương Dịch hỏi. Biết, Đồng Tiểu Đại đáp. Tốt, em lái xe đi. Trương Dịch ngồi vào ghế phụ. Mặc bộ hán phục, Đồng Tiểu Đại khởi động xe và lái theo tọa độ mà Trương Dịch cung cấp. Trên xe, hắn lại gọi cho chị gái. Điện thoại kêu vài tiếng rồi chị gái bắt máy. Chị à, em đang trên đường về, khoảng 3 tiếng nữa sẽ đến. Giọng chị gái lúc này đã bình tĩnh hơn, Tiểu Dịch, bố đã tỉnh lại rồi. Tỉnh lại, ý chị là bố đã bất tỉnh trước đó à? Trương Dịch ngạc nhiên. Chị gái thở dài, rồi giải thích mọi chuyện. Bố của Trương Dịch, ông Trương Đại Dân, nhập viện không phải vì bệnh mà là vì tức giận. Chuyện này có liên quan đến phần mộ tổ tiên của gia đình. Trương gia trấn là một nơi nghèo khó, từ bao đời nay gia tộc họ Trương đã sinh sống ở đó. Phần mộ tổ tiên nằm ở một mảnh đất hoang phía tây nam thị trấn, cách khoảng 3 cây số. Từ nhỏ, Trương Dịch đã thấy các bậc cao niên trong gia đình, bao gồm cả ông nội và bà nội hắn, được chôn cất ở đó. Nhưng nửa tháng trước, một công ty bất động sản bất ngờ xuất hiện, mang theo xe ủi đất và xe nâng, đòi san phẳng khu mộ để xây dựng một khu dân cư mới. Gia đình họ Trương tất nhiên không đồng ý, và vì Trương Đại Dân có Trương Dịch một người con trai thành đạt,
được xem là người có tiếng nói ở Trương gia trấn, nên ông được mời ra để giải quyết. Nhưng không ai ngờ, công ty bất động sản chẳng thèm nể mặt. Ngay cả khi Trương Đại Dân nhắc đến tên con trai mình, họ vẫn tỏ thái độ khinh thường, thậm chí châm chọc ông. Kết quả là sau một trận cãi vã, Trương Đại Dân tức đến ngất xỉu. Nghe đến đây, Trương Dịch thở dài, bố vốn khỏe, sao lại tức đến mức ngất xỉu vì mấy lời nói đó. Chị cũng không rõ, có lẽ do quá giận. Chị gái đáp. Chị yên tâm, chuyện này để em về giải quyết. Chị cứ bảo bố giữ gìn sức khỏe, đừng quá kích động. Ừ, tốt, vậy chờ em về rồi tính. À, công ty bất động sản đó tên gì? Trương Dịch hỏi. Chỉ cần là một công ty lớn trong nước, không ai không biết đến tên hắn. Hắn rất ngạc nhiên khi nghe việc công ty này dám không nể mặt mình chút nào. Là Lục Quế Viên, chị gái trả lời. Nghe đến cái tên này, Trương Dịch lập tức liên tưởng đến sự việc tại Đại Hạ Vịnh. Trước đây, khi tham gia đấu thầu một mảnh đất, tập đoàn của hắn và Lục Quế Viên đã có một số xích mích nhỏ. Dù giá trị của mảnh đất không lớn lắm, chỉ tốn vài trăm triệu, nhưng Trương Dịch không để tâm nhiều. Nhưng lần này, có lẽ đối phương đang cố ý trả thù vì mâu thuẫn đó. Lục Quế Viên, chẳng lẽ họ cố tình trả thù mình? Một kẻ phụ trách dự án mà cũng dám khiêu khích mình sao? Thật thú vị, Trương Dịch cười nhạt, ánh mắt lóe lên sự suy tính. Chủ tịch Lục Quế Viên, Lý Sùng Khánh, là một nhân vật nổi tiếng với tính cách cứng rắn và luôn có thủ tất báo. Trương Dịch nghe nhiều về ông ta, nhưng chưa bao giờ ngờ rằng họ sẽ gặp nhau theo cách này. Nếu đúng là họ muốn nhắm vào hắn và khiến gia đình hắn chịu tổn thương, thì họ sẽ phải trả giá đắt. Nghĩ vậy, Trương Dịch liền lấy điện thoại và gọi cho Lưu Tử Hào. Alo, Tử Hào. Vâng, công tử, anh có chỉ thị gì? Đội bảo an của chúng ta đã được huấn luyện bao lâu rồi? Trương Dịch hỏi. Lúc này, tại một khu huấn luyện ở ngoại ô Thiên Hải, hơn 2.000 cựu binh đang thực hiện các bài tập. Lưu Tử Hào đứng bên cạnh chiếc xe hãn mã, nhìn lướt qua những người lính. Đây đều là những tinh binh mà anh và Trương Chấn đặc biệt chọn lựa, tất cả đều có khả năng chiến đấu mạnh mẽ và tuân thủ mệnh lệnh tuyệt đối. Sau vài tháng huấn luyện, họ đã trở nên thành thạo trong công việc bảo vệ và hộ tống. Bọn họ đều là lính cũ, tiến bộ rất nhanh. Ngài cần người à? Lưu Tử Hào hỏi. Chọn ra 300 người đưa đến nhà tôi sẽ gửi địa chỉ cho cậu. Giọng Trương Dịch lạnh lùng đáp. Lục Quế Viên là một tập đoàn bất động sản lớn, có tiếng tăm khắp cả nước. Sản nghiệp của họ ở nhiều nơi đều thuộc hàng đầu, và những công ty lớn như vậy thường có các bộ phận chuyên xử lý các vấn đề rắc rối. Chẳng hạn như lần này, khi họ muốn san lấp phần mộ tổ tiên của gia đình Trương, họ đã điều động hàng trăm người đến để duy trì trật tự. Người dân bình thường làm sao có thể đấu lại được họ. Vì thế, Trương Dịch quyết định điều động đội ngũ lính giải ngũ của mình, phòng trường hợp đối phương có ý định sử dụng bạo lực, hắn cũng có sự chuẩn bị. Đồng Tiểu Đại, người đang lái xe, nghe thấy Trương Dịch gọi hàng loạt cuộc điện thoại, không khỏi cảm thấy có chút căng thẳng. Dù vậy, cô cảm thấy việc mặc hán phục lái xe quả thực hơi kỳ lạ. Trương Dịch, tình hình có nghiêm trọng lắm không? Cô hỏi. Trương Dịch liếc nhìn cô, cười nhạt, chuyện này em không cần bận tâm. Anh sẽ xử lý mọi chuyện ổn thỏa, em chỉ cần lái xe cẩn thận, nhanh chóng đưa anh về nhà. Nói xong, hắn âm thầm ra lệnh cho hệ thống điều khiển thông minh hỗ trợ Đồng Tiểu Đại, để đảm bảo an toàn. Đồng Tiểu Đại nghe lời của Trương Dịch, lặng lẽ mím môi. Cô luôn muốn giúp hắn, ít nhất là không phải chỉ đóng vai trò như một bình hoa di động. Nhưng với khả năng hiện tại, cô hiểu rằng mình chỉ có thể là người hỗ trợ cho Trương Dịch. Tiếp đó, Trương Dịch gọi điện cho Vu Phượng Cử, quan chức lớn của huyện Linh Cử. Trương Dịch đã từng giúp huyện này phát triển kinh tế mạnh mẽ, đóng góp nhiều khoản tiền xây cầu, sửa đường, nên Vu Phượng Cử phải mang ơn hắn rất nhiều. Bây giờ, khi bố anh gặp chuyện, Trương Dịch muốn xem Vu Phượng Cử sẽ giải thích như thế nào, bởi ông ta chắc chắn phải biết chuyện Lục Quế Viên mua đất và động đến phần mộ tổ tiên. Lúc này, Vu Phượng Cử đang lo lắng chờ đợi tại bệnh viện huyện. Ngay khi nghe tin Trương Đại Dân ngất xỉu vì tức giận, ông lập tức đến bệnh viện, sắp xếp giường bệnh tốt nhất và mời bác sĩ giỏi nhất chăm sóc. Khi biết Trương Đại Dân đã tỉnh lại, Vu Phượng Cử thở phào nhẹ nhõm, đem theo thực phẩm dinh dưỡng đến thăm ông. Chú Trương, chú cứ yên tâm dưỡng bệnh, tôi đã sắp xếp các bác sĩ tốt nhất chăm sóc ngài rồi. Vu Phượng Cử nắm tay Trương Đại Dân, thân thiết an ủi. Nằm trên giường bệnh, Trương Đại Dân vẫn tức giận khi nhớ lại chuyện xảy ra. Những kẻ đó đã bị xử lý chưa? Bí thư Vu, không thể tha cho đám lưu manh này được. Chúng dám động đến phần mộ tổ tiên nhà tôi, không thể chấp nhận được. Chú cứ yên tâm, tôi nhất định sẽ xử lý tốt. Vu Phượng Cử cố gắng trấn an ông. Vừa bước ra khỏi phòng bệnh, Vu Phượng Cử liền nhận được cuộc gọi từ Trương Dịch. Không dám chậm trễ, ông vội vàng bắt máy. Alo, Trương Tổng, ngài khỏe chứ? Bí thư Vu, anh biết việc bố tôi tức giận phải nhập viện chứ? Trương Dịch cười nhạt hỏi, giọng điệu có phần lạnh lùng. Vâng, tôi mới thăm bác trai đây, ông ấy không sao rồi.
Tôi thành thật xin lỗi vì đã không giải quyết kịp thời. Tôi đang cố gắng hết sức để xử lý việc này, xin ngài đừng lo lắng. Chuyện này rốt cuộc là thế nào? Trương Dịch cười nhưng giọng nói chứa đầy sự châm biếm. Muốn san bằng mộ phần tổ tiên nhà tôi, ít nhất cũng phải báo trước một tiếng chứ. Tổ tiên nhà tôi nằm ở đó, chúng tôi cần thời gian để di rời mộ phần. Nghe giọng điệu mỉa mai của Trương Dịch, Vu Phượng Cử hiểu ngay và vội vàng xin lỗi, đồng thời giải thích. Mảnh đất đó đã được ký hợp đồng với Lục Quế Viên từ 5 năm trước. Mộ phần của gia đình ngài nằm trên một mảnh đất hoang, không có giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, nên trên thực tế nó thuộc về đất công cộng. Đương nhiên, với những đóng góp to lớn của ngài cho huyện Linh Cử, việc nhượng lại mảnh đất này cho gia đình ngài là hợp lý, nhưng hợp đồng đã được ký từ trước. Chúng tôi đã cố gắng thương lượng với Lục Quế Viên, nhưng họ không đồng ý, và lần này họ đã đưa máy móc đến san lấp mà không thông báo trước. Trương Dịch lặng lẽ nghe hết lời giải thích của Vu Phượng Cử. Những gì ông ta nói là sự thật. 5 năm trước, khi Trương Dịch vừa tốt nghiệp, hắn có nghe nói về việc bán mảnh đất hoang cho Lục Quế Viên. Những năm gần đây, Lục Quế Viên đã chuyển hướng phát triển ở các thành phố nhỏ, và mảnh đất hoang ở Trương Gia Trấn đã được bán cho họ. Khi đó, không ai nghĩ rằng sự việc sẽ xảy ra nhanh chóng, nên không ai để tâm đến. Trương Dịch không phải là người không hiểu lý lẽ. Lục Quế Viên có quyền khai thác, và đó là hợp pháp. Nhưng chắc chắn ban lãnh đạo của Lục Quế Viên biết rằng mảnh đất này là mộ phần của gia đình hắn, và theo quy tắc xã hội, việc giữ thể diện là điều rất quan trọng. Trong các mối quan hệ ở Hoa Hạ, thể diện là thứ quý giá nhất. Đụng đến mộ phần tổ tiên mà không thông báo trước chẳng khác nào không coi trọng Trương Dịch. Điều này đã khiến hắn cảm thấy bị xúc phạm. Nhưng điều tệ nhất là họ đã khiến bố hắn tức giận đến mức nhập viện. Chỉ điều này thôi cũng đủ khiến Trương Dịch bùng nổ. Hắn lạnh lùng nói với Vu Phượng Cử, Bí thư Vu, tôi hiểu anh có những khó khăn riêng. Nhưng tôi chỉ muốn nói một điều, nếu gia đình tôi gặp phải bất kỳ rủi ro nào, tôi sẽ không chỉ giận lây sang anh mà còn tất cả những ai có liên quan đến sự việc này. Hãy chuẩn bị tinh thần. Nói xong, Trương Dịch cúp máy mà không cần tiếp tục nói thêm. Hắn không cần phải nói nhiều với Vu Phượng Cử, bởi ông ta chỉ là một quan chức nhỏ ở huyện Linh Cử, hoàn toàn không đáng chú ý khi so sánh với Trương Dịch hay Lục Quế Viên. Cách giải quyết thực sự là phải nói chuyện trực tiếp với lãnh đạo cấp cao của Lục Quế Viên. Trương Dịch muốn xem liệu sự việc lần này là do Lý Sùng Khánh, chủ tịch của Lục Quế Viên, bày mưu, hay chỉ là hành động tự ý của người phụ trách dự án. Hai khả năng này hoàn toàn khác nhau. Nếu chỉ là người phụ trách dự án tự ý hành động, hắn sẽ yêu cầu Lý Sùng Khánh phải quản lý lại nhân viên của mình. Nhưng nếu đó là kế hoạch của chính Lý Sùng Khánh, Trương Dịch sẽ không ngần ngại ra tay và khiến Lục Quế Viên phải trả giá đắt. Sau khi nhận cuộc gọi từ Trương Dịch, Vu Phượng Cử cảm thấy lạnh sống lưng, mồ hôi tuôn ra như tắm. Nếu gia đình tôi vì việc này mà gặp bất kỳ tổn thương nào, tôi sẽ giận lây sang tất cả các người. Câu nói của Trương Dịch không phải lời đe dọa suông, mà là một sự thật. Hắn hoàn toàn có khả năng biến điều đó thành hiện thực. Vu Phượng Cử vội vàng ra lệnh cho thư ký Tiểu Ngô, mau đến bảo vệ hiện trường khu mộ Trương gia, không có lệnh của tôi, tuyệt đối không được để ai thi công. Thư ký Ngô do dự một chút, nhưng Lục Quế Viên bên kia. Nghe lệnh tôi, Vu Phượng Cử nghiêm túc nói, dù sao Lục Quế Viên chỉ có quản lý hạng mục ở đó, còn Thịnh Thế tập đoàn thì có Trương Dịch tổng giám đốc của họ. Chẳng lẽ ông còn không phân biệt được bên nào quan trọng hơn sao? Nghe vậy, thư ký Ngô lập tức đáp ứng, nhanh lên. Chuyện này không thể chậm trễ dù chỉ một giây. Dưới sự thúc giục của Vu Phượng Cử, thư ký Ngô liền lao nhanh ra khỏi bệnh viện, gọi điện cho các nhân viên liên quan để đến bảo vệ hiện trường. Khi Trương Dịch và Đồng Tiểu Đại đến bệnh viện huyện, bên ngoài đã đầy áp người. Ngoài những người họ hàng thân thích từ Trương Gia Trấn, còn có nhiều cán bộ huyện đến chờ. Vu Phượng Cử dẫn đội đứng ở cổng, chờ đón Trương Dịch. Khi thấy bên cạnh hắn là một cô gái có vẻ ngoài tuyệt đẹp, mặc trang phục cổ điển như bước ra từ truyện cổ tích, ánh mắt mọi người có chút ngạc nhiên, tuy nhiên, không ai dám hỏi. Trương tổng, ngài đến rồi. Trương Dịch bước nhanh vào bệnh viện mà không hề dừng lại. Cha tôi thế nào rồi? Hắn hỏi ngay. Vu Phượng Cử nhanh chóng đáp, chú Trương đã tỉnh lại, sức khỏe hiện tại ổn định. Viện trưởng Trịnh, đúng vậy không? Ông kéo tay áo viện trưởng Trịnh, người đang đứng cạnh. Viện trưởng Trịnh trầm tư một chút rồi đáp, đúng là bệnh nhân đã tỉnh lại, nhưng chúng tôi vẫn đang kiểm tra vì có một số vấn đề khác. Kết quả cụ thể sẽ có sau khi có kết quả xét nghiệm. Sắc mặt Trương Dịch lập tức trở nên nghiêm trọng. Hắn nhìn chằm chằm vào viện trưởng Trịnh, giọng nói lạnh lùng, ý ông là sao? Có vấn đề gì khác? Bầu không khí trong bệnh viện đột nhiên trở nên nặng nề. Vu Phượng Cử và các lãnh đạo khác cảm thấy lo lắng. Viện trưởng Trịnh, chú Trương chỉ bị tức giận quá mức thôi, sao lại có vấn đề khác? Ông đừng nói bậy. Vu Phượng Cử cố gắng xoa dịu tình hình. Để ông ta nói tiếp, những chuyện thế này không thể giấu giếm được. Trương Dịch cắt ngang, giọng lạnh lùng. Viện trưởng Trịnh thở dài, biết rằng nếu có chuyện gì xảy ra với Trương đại dân trong bệnh viện, bản thân ông sẽ gặp rắc rối lớn.
Ông bình tĩnh nói, bệnh nhân ngất xỉu đột ngột. Chúng tôi nghi ngờ có thêm bệnh lý khác, hiện đang đợi kết quả kiểm tra. Khi có kết quả, chúng tôi sẽ báo lại ngay cho ngài. Nghe vậy, Trương Dịch thở mạnh, cố gắng giữ bình tĩnh. Hắn cởi cổ áo để thoải mái hơn, rồi nói, đưa tôi đến chỗ cha tôi. Vu Phượng Cử vội dẫn Trương Dịch vào phòng bệnh của Trương Đại Dân. Bên ngoài phòng bệnh cũng đông đúc người thân của gia đình Trương. Khi thấy Trương Dịch đến, họ lập tức giạt ra, chào hỏi thân mật. Chú nhỏ, anh Dịch, anh về rồi. Trương Dịch chỉ gật đầu đáp lại rồi bước vào phòng bệnh. Trương Đại Dân đang nằm trên giường, tinh thần có phần yếu ớt. Mẹ và chị gái của Trương Dịch đang ngồi bên cạnh. Cha, sức khỏe của cha khá hơn chưa? Trương Dịch tiến tới nắm lấy tay cha. Nhìn thấy con trai về, ánh mắt Trương Đại Dân ánh lên niềm vui. Tốt hơn nhiều rồi, lúc đó cha tức quá nên mới ngất, không có gì nghiêm trọng đâu. Con không cần phải về, việc kinh doanh quan trọng hơn. Trương Dịch lắc đầu kiên quyết, không có gì quan trọng hơn sức khỏe của cha. Chuyện khu mộ của gia đình mình, Trương Đại Dân thở dài, môi ông nhợt nhạt, con hãy ra nói chuyện, đừng để họ làm bậy. Nếu cần, nhà mình sẽ mua lại mảnh đất đó. Ông nội, bà nội, cụ cố đều được chôn ở đó, đừng để họ bị quấy rầy. Trương Dịch trịnh trọng gật đầu, cha yên tâm, không ai có thể động vào mộ phần của gia đình ta. Cha cứ nghỉ ngơi đi, việc này để con lo. Nghe được lời hứa của con trai, Trương Đại Dân nở nụ cười, an tâm nhắm mắt nghỉ ngơi. Trương Dịch không muốn làm phiền cha lâu hơn, liền ra hiệu cho ông ngủ. Mẹ hắn ở lại chăm sóc, còn hắn thì kéo chị gái ra ngoài. Ngoài hành lang, đám đông cán bộ và họ hàng đều dồn ánh mắt về phía Trương Dịch, như thể nhìn thấy hy vọng duy nhất của gia đình. Lúc này, chỉ có Trương Dịch mới có thể bảo vệ khu mộ của tổ tiên. Hắn suy nghĩ một chút rồi nói, chúng ta tìm chỗ nói chuyện đi. Trương Dịch muốn tìm hiểu rõ hơn về mọi chuyện để quyết định bước đi tiếp theo. Sau đó, hắn, chị gái và Vu Phượng Cử cùng vào văn phòng viện trưởng để bàn bạc. Sau khi đóng cửa, không khí trong phòng có phần ngột ngạt. Vu Phượng Cử bước tới bật điều hòa để làm mát phòng, sau đó lịch sự rót trà cho Trương Dịch và chị gái. Trương Dịch ngồi xuống ghế sofa, uống một ngụm trà, cảm thấy dễ chịu hơn sau chuyến đi dài. Thấy hắn uống trà, Vu Phượng Cử cảm thấy bớt căng thẳng phần nào. Hiện tại tôi muốn biết hai chuyện. Thứ nhất, ai đã khiến cha tôi tức giận đến mức phải nhập viện? Thứ hai, có cách nào để lấy lại mảnh đất đó không? Trương Dịch thẳng thắn hỏi. Chị gái ngồi bên cạnh, đầy lo lắng sau khi chứng kiến cha mình bị tổn thương. Cô vội nói, người khiến cha tức giận là Châu Vĩ, quản lý dự án của Lục Quế Viên. Lúc đó hắn nói những lời rất khó nghe, không hề nể mặt cha. Một quản lý dự án mà cũng dám làm thế à? Thú vị đấy. Sau này tôi sẽ trực tiếp gặp người phụ trách của Lục Quế Viên để nói chuyện rõ ràng. Trương Dịch cười lạnh lùng. Hắn quay sang nhìn Vu Phượng Cử, còn chuyện thứ hai thì sao? Có cách nào để lấy lại mảnh đất đó không? Hy vọng anh có thể giúp. Sắc mặt Vu Phượng Cử trở nên ảm đạm. Trương tổng, chuyện này tôi đã thương lượng với Lục Quế Viên nhiều lần, nhưng họ giữ chặt hợp đồng trong tay, kiên quyết không đồng ý nhượng lại đất. Bối cảnh của Lục Quế Viên rất lớn, lại có lý về mặt pháp lý. Nếu họ không chịu nhượng bộ, chúng tôi ở huyện cũng không có cách nào can thiệp. Vu Phượng Cử thẳng thắn trình bày tình cảnh khó khăn của mình, không dám giấu giếm bất kỳ điều gì trước mặt tổng giám đốc Trương. Hiện tại, huyện Linh Cử quá phụ thuộc vào sự hỗ trợ kinh tế của tập đoàn Thịnh Thế. Trương Dịch ngồi trên ghế sofa, gõ nhẹ lên tay vịn. Tiếng cùng cụp vang lên rõ ràng trong căn phòng tĩnh lặng, từng âm thanh như gõ thẳng vào tim Vu Phượng Cử, khiến ông ta cảm thấy căng thẳng. Tôi đã hiểu, việc này tôi sẽ trao đổi với Lục Quế Viên, Trương Dịch nói. Vu Phượng Cử vừa định thở phào nhẹ nhõm thì lời nói của Trương Dịch bất ngờ thay đổi. Tuy nhiên, dù gì đây cũng là việc xảy ra tại huyện Linh Cử. Thư ký Vu, tôi mong anh có thể giúp tôi một việc. Vu Phượng Cử vội vàng đáp, ngài cứ chỉ thị, chỉ cần tôi có thể làm được, nhất định sẽ dốc hết sức mình. Trương Dịch cười nhẹ, ánh mắt sắc bén, rất đơn giản thôi. Từ giờ trở đi, không thể có bất kỳ hoạt động thi công nào tại khu mộ tổ tiên của gia đình tôi. Vu Phượng Cử cảm thấy trán mình dịn đầy mồ hôi. Nhưng mà, bên Lục Quế Viên đã ký hợp đồng rồi. Nếu họ kiên quyết, tôi không có cách nào ngăn cản. Đừng coi nhẹ mình, tôi tin vào khả năng của anh. Trương Dịch đứng dậy, vỗ nhẹ vai Vu Phượng Cử. Tôi chỉ cần anh kéo dài thời gian, chắc chắn anh sẽ nghĩ ra cách. Nói rồi, Trương Dịch không nhìn Vu Phượng Cử nữa mà đi ra ngoài cùng với chị gái. Lúc này, Vu Phượng Cử đứng tại chỗ, mặt mày khó xử. Ông ta biết mình không thể đắc tội với Trương Dịch, đành phải cắn răng triệu tập tất cả các cán bộ lại. Hoàn toàn ngăn cản Lục Quế Viên thi công là không thể, nhưng kéo dài thời gian một chút thì vẫn có thể cố gắng. Còn kéo dài được bao lâu, đành thuận theo ý trời. Trước mắt, điều quan trọng nhất là làm Trương Dịch hài lòng. Trương Dịch và chị gái bước ra khỏi văn phòng viện trưởng Trịnh. Hắn hỏi, dạo này sức khỏe của cha mẹ thế nào?
Dù thường xuyên gọi điện về nhà, nhưng cha mẹ hắn luôn giấu đi những điều không hay, chỉ bảo rằng mọi thứ đều ổn. Tuy nhiên, lần này cha hắn đã ngất đi vì tức giận, khiến Trương Dịch không thể yên tâm. Chị gái suy nghĩ một lúc rồi thành thật đáp, mẹ thì sức khỏe vẫn ổn. Còn cha, dù bị cao huyết áp nhưng hiện giờ không cần làm việc nữa, sức khỏe cũng tạm được. Chỉ là có đôi lúc thấy cha không thoải mái, nhưng khi hỏi thì ông chỉ bảo nghỉ ngơi một lát là khỏe. Trương Dịch nhíu mày, một dự cảm không lành dâng lên trong lòng, đi, chúng ta đi kiểm tra xem sao. Hắn nhờ một bác sĩ dẫn đến phòng hội chẩn của các chuyên gia trong nội viện, bầu không khí ở đó vô cùng căng thẳng. Một bác sĩ già hơn 60 tuổi, sau khi tháo kính, thở dài nhìn hình ảnh X-quang, quá muộn rồi, không thể cứu được. Lúc này, Trương Dịch bước vào và nghe thấy câu nói đó. Trong lòng hắn chợt lạnh đi, vội hỏi, quá muộn là sao? Không cứu được, các người đang nói đến ai vậy? Không phải là cha tôi chứ? Các chuyên gia nhìn nhau, hiểu rõ rằng người thanh niên trước mặt có thân phận không tầm thường. Nhưng dù vậy, y học hiện đại vẫn có giới hạn. Có những căn bệnh mà họ không thể chữa được. Bác sĩ phụ trách của Trương Đại Dân nhìn Trương Dịch, Trương tiên sinh, xin anh hãy bình tĩnh. Tin tức này rất khó chấp nhận, nhưng cha anh đã bị ung thư gan giai đoạn cuối. Chị gái của Trương Dịch sững sờ, toàn thân run rẩy, còn Trương Dịch, đầu óc hắn như trống rỗng. Bác sĩ chủ trị tiếp tục nói, cha anh bị kích thích dẫn đến ngất, nhưng thực ra cơ thể ông đã có vấn đề từ lâu, chỉ tiếc chúng tôi phát hiện quá muộn. Toàn bộ bác sĩ đều nhìn Trương Dịch và chị gái với vẻ tiếc nuối, nhưng cũng đầy bất lực. Ung thư giai đoạn cuối, giờ y học hiện đại cũng không thể cứu chữa. Lúc này, trong đầu Trương Dịch đột nhiên vang lên một giọng nói lạnh lẽo, "Chủ nhân, hiện tại ngài có vẻ gặp phải vấn đề nan giải." Đó là giọng nói của Nguyệt Thần, kéo Trương Dịch ra khỏi sự hoảng loạn. Hắn chợt nhớ đến việc Nguyệt Thần nắm giữ công nghệ tiên tiến từ 500 năm sau, có lẽ cô ấy có cách giải quyết. "Nguyệt Thần, cô có cách chữa khỏi bệnh cho cha tôi không?" Trương Dịch lo lắng hỏi, lòng bàn tay ướt đẫm mồ hôi. Nguyệt Thần điềm tĩnh đáp, ung thư đã tìm ra phương pháp chữa trị vào 500 năm sau. Thậm chí, nghiên cứu về trường sinh bất lão cũng đã được thực hiện. Trương Dịch mừng rỡ, tốt quá, bao lâu thì có thể chế tạo ra dược phẩm? Công thức và tỷ lệ điều chế đều có sẵn trong hệ thống của tôi. Chỉ cần mượn nguyên liệu và thiết bị của bệnh viện này là có thể hoàn thành. Trương Dịch thở phào, người hắn gần như muốn gục ngã, nhưng sau khi nhận được lời khẳng định từ Nguyệt Thần, hắn mới thực sự yên tâm. Sờ lên trán, hắn nhận ra mồ hôi lạnh chảy ròng ròng. Lúc này, chị gái đã khóc nức nở. Trương Dịch nắm lấy tay chị, an ủi, "Chị đừng lo, em có cách cứu cha." Chị gái ngẩng đầu lên, run rẩy bám chặt lấy tay hắn, "Tiểu Dịch, có thật không? Bác sĩ nói rằng cha bị ung thư gan giai đoạn cuối, làm sao có thể chữa khỏi được?" "Chị quên rồi sao? Em là tổng giám đốc tập đoàn Thịnh Thế, còn là người giàu nhất tỉnh Giang Nam, em đương nhiên có cách." Các bác sĩ trong phòng khám chỉ có thể lắc đầu. Họ cho rằng Trương Dịch đang quá đau khổ, hoặc đặt niềm tin vào những phương pháp không chính thống. Nhưng chị gái thì tin tưởng vào em trai mình tuyệt đối. Cô lau nước mắt, ánh mắt đầy hy vọng, "Được, Tiểu Dịch. Chị tin em, chị biết em sẽ có cách mà." Trương Dịch sau khi nhận được phương pháp điều trị ung thư từ Nguyệt Thần, cuối cùng đã tạm thời bình tĩnh lại trong lòng. Hắn nói với viện trưởng Trịnh, "Tôi cần mượn phòng thí nghiệm dược của bệnh viện, cùng với một số loại thuốc tại đây, chắc sẽ không có vấn đề gì chứ." Một nhóm chuyên gia nhìn nhau, cảm thấy có chút kỳ lạ. Cha của hắn đã được chẩn đoán mắc bệnh nan y, sao hắn vẫn có thể giữ bình tĩnh như vậy? Tuy nhiên, rất nhanh họ đã hiểu, nếu không có bản lĩnh như vậy, sao hắn có thể trở thành một ông trùm thương mại danh tiếng như hiện tại? Viện trưởng Trịnh bước tới, khuôn mặt nặng nề, nói, "Trương tổng, tôi rất hiểu tâm trạng của anh lúc này. Nhưng cha anh đã ở tình trạng này, việc cấp bách hiện tại là dành thời gian ở bên ông ấy trong những giây phút cuối đời. Những người lớn tuổi trước khi qua đời đều mong muốn con cái có thể ở cạnh. Anh nên dành nhiều thời gian hơn để bầu bạn với ông ấy." Trước lời khuyên của viện trưởng Trịnh, Trương Dịch chỉ khẽ cười, "Điều này tôi đương nhiên hiểu, nhưng bây giờ tôi có việc khác cần làm. Yêu cầu vừa rồi của tôi chắc không có vấn đề chứ?" Hắn nghiêm túc nhìn viện trưởng Trịnh, nhắc lại yêu cầu của mình. Viện trưởng Trịnh hơi khó hiểu. Phòng thí nghiệm dược phẩm của bệnh viện không phải ai cũng vào được, các loại thuốc ở đó cũng rất quý giá. Tuy nhiên, với địa vị đặc biệt của Trương Dịch, nếu hắn muốn vào, dĩ nhiên không có vấn đề gì. "Được, chỉ là tôi không hiểu, anh cần vào đó để làm gì?" Viện trưởng Trịnh bày tỏ sự thắc mắc trong lòng. "Chỉ là một chút bí mật nhỏ, không có gì đáng nói, ông cứ dẫn tôi đi là được." Trương Dịch nói một cách thản nhiên. "Vậy được, tôi sẽ dẫn anh đi." Viện trưởng Trịnh gật đầu nhẹ, thực lòng mà nói, khi thấy Trương Dịch giữ được sự bình tĩnh như vậy, ông cũng thở phào nhẹ nhõm. Ban đầu, ông cứ tưởng sau khi biết cha mình mắc bệnh nan y, Trương Dịch sẽ nổi giận, nhưng hắn lại tỏ ra bình tĩnh, điều này giúp mọi người đỡ lo hơn.
Ai cũng biết rằng nếu Trương Dịch muốn gây rối, hắn hoàn toàn có thể khiến tất cả nhân viên y tế trong bệnh viện gặp rắc rối. Chị cả nghe thấy lời của viện trưởng Trịnh, liền nói với Trương Dịch, để chị gọi điện cho Giai Giai về nhé. Được, để con bé về một chuyến cũng tốt. Dù sao Trương Giai Giai cũng đang làm việc tại công ty của hắn, xin nghỉ chỉ là một câu nói, rất thuận tiện. À, tiện thể tôi hỏi, theo tình trạng hiện tại, cha tôi có thể kéo dài được bao lâu? Trương Dịch nhìn về phía bác sĩ điều trị chính. Bác sĩ điều trị chính không chút do dự trả lời, theo tình hình hiện tại của cha anh, ông ấy có thể duy trì thêm khoảng nửa năm. Trương Dịch gật đầu nhẹ. Nguyệt Thần, cần bao lâu để chế tạo thuốc? Trong đầu hắn vang lên câu trả lời lạnh lùng của Nguyệt Thần, nếu có đủ thuốc, tôi chỉ cần 1 ngày là có thể hoàn thành. Trương Dịch hoàn toàn yên tâm. Còn một việc nữa, xin tạm thời giữ bí mật chuyện cha tôi bị ung thư, đừng để mẹ tôi biết. Trương Dịch nói. Chuyện này dĩ nhiên các bác sĩ sẽ không nói cho bệnh nhân, nhưng hắn sợ rằng nếu mẹ biết được sẽ đau lòng. Việc này cũng phải giấu cả mẹ anh sao? Viện trưởng Trịnh có phần không hiểu. Nếu khi cha anh đột ngột qua đời, chẳng phải cú sốc đối với bà sẽ còn lớn hơn sao? Chi bằng nói trước cho bà biết, để bà có thêm thời gian ở bên ông ấy. Tôi tự có cách nghĩ của mình, hy vọng ông tôn trọng ý kiến của gia đình. Trương Dịch phất tay. Đi thôi, viện trưởng Trịnh, ông dẫn đường. Trương Dịch ra hiệu, viện trưởng Trịnh lập tức dẫn hắn đến phòng thí nghiệm dược phẩm. Bệnh viện này là bệnh viện tốt nhất ở huyện Linh Khê, với cơ sở vật chất hiện đại không kém gì các bệnh viện tại thành phố Vĩnh An. Khi Trương Dịch bước vào phòng thí nghiệm dược phẩm, viện trưởng Trịnh bật đèn lên, hắn liền thấy hàng loạt loại thuốc và các thiết bị tiên tiến. Viện trưởng Trịnh tự hào nói, phòng thí nghiệm dược phẩm của chúng tôi, dù trong toàn thành phố cũng thuộc hàng đầu. Trương Tổng, mặc dù không biết anh tới đây làm gì, nhưng tôi hy vọng anh sẽ cẩn thận. Viện trưởng Trịnh thiện ý nhắc nhở. Dù sao trong phòng thí nghiệm cũng có nhiều thứ nguy hiểm, nếu người không chuyên động vào, rất dễ gặp sự cố. Trương Dịch gật đầu, cảm ơn lời nhắc nhở của ông. Giờ ông có thể ra ngoài, ở đây một mình tôi là đủ. Nói rồi, hắn bắt đầu mặc áo blue trắng và đeo khẩu trang. Viện trưởng Trịnh không dám nói thêm, vội vàng lui ra ngoài và đóng cửa cẩn thận. Khi mọi thứ đã chuẩn bị xong, Trương Dịch nói với Nguyệt Thần, được rồi, chúng ta bắt đầu thôi. Cần những nguyên liệu gì, thao tác thế nào, hãy nói cho tôi. Trong danh sách kỹ năng của hắn có kỹ năng y thuật tinh thông. Mặc dù không đến mức trở thành bác sĩ siêu cấp có thể chữa khỏi ung thư, nhưng kỹ năng này giúp hắn nắm vững các kỹ năng của bác sĩ hàng đầu, bao gồm cách sử dụng thiết bị và các phương pháp điều trị. Chỉ cần Nguyệt Thần cung cấp công thức và quy trình điều chế, hắn có thể chế thuốc chính xác mà không sai sót. Nguyệt Thần lập tức cung cấp công thức và phương pháp điều chế cho Trương Dịch. Công thức rất phức tạp, nhưng nguyên liệu thì phần lớn lại khá thông thường. Trên thế giới, ngay cả những loại thuốc đắt nhất, chi phí sản xuất thực tế cũng rất rẻ. Điều thực sự đắt đỏ là công thức và chi phí nghiên cứu, phát triển của các công ty dược. Trương Dịch chỉ cần xem qua một lần đã ghi nhớ toàn bộ. Được, chúng ta bắt đầu thôi. Trương Dịch tự nhốt mình trong phòng thí nghiệm dược phẩm, những người bên ngoài đều không hiểu hắn đang làm gì. Tuy nhiên, dựa vào lời của Trương Dịch, viện trưởng và bác sĩ điều trị chính đều giấu bệnh tình của ông Trương khỏi cha mẹ hắn. Chỉ có điều, mắt chị cả lại đỏ hoe, mỗi khi nhìn cha nằm trên giường bệnh, chị không thể kiềm chế được nỗi buồn. Mặc dù Trương Dịch nói rằng hắn có cách chữa trị cho cha nhưng trong lòng chị vẫn không thể tránh khỏi lo lắng. Đây là bệnh nan y, ngay cả bác sĩ giỏi nhất cũng không chữa được, thì Trương Dịch có cách nào? Ông Trương thấy con gái lớn buồn bã, lập tức có linh cảm không lành. Viên Viên, con khóc gì vậy? Bệnh của ba khó chữa lắm sao? Ông Trương nhạy cảm hỏi. Chị cả nghe vậy, vội lắc đầu, không, ba đừng lo lắng, con chỉ buồn khi thấy ba ngất xỉu thôi. Chị nhớ kỹ lời Trương Dịch dặn, cố nở một nụ cười gượng gạo. Ông Trương nghe vậy, thở dài, rồi cười an ủi, không sao đâu. Ba chỉ bị hụt hơi nên ngất xỉu thôi. Hai, lớn tuổi rồi, huyết áp cao thật phiền phức. Một lát sau, ông Trương ngủ thiếp đi trên giường. Chị cả mới bước ra khỏi phòng bệnh, muốn ra ngoài giải tỏa tâm trạng. Hành lang đông nghẹt người, có bà con làng xóm của Trương gia, còn có cả Vũ Phụng Cử và các cán bộ địa phương. Vừa nhìn thấy chị cả bước ra, mọi người lập tức xúm lại hỏi, sao rồi, sức khỏe của chú Trương có khá hơn chút nào không? Chị cả nhìn họ, vừa mới cố kìm nén cảm xúc trong phòng, lúc này không thể kiềm chế được nữa. Nước mắt chị tuôn rơi như mưa. Bác sĩ nói, cha tôi bị ung thư gan giai đoạn cuối. Mọi người xung quanh nghe thấy câu nói này đều bàng hoàng sững sờ. Sao có thể như vậy chứ? Anh đại dân đã cực khổ cả đời, khó khăn lắm mới có thể hưởng chút phúc, sao lại xảy ra chuyện này? Ung thư gan giai đoạn cuối, không phải là không còn hy vọng chữa trị sao? Thật đau lòng quá. Vũ Phụng Cử nghe vậy mà cảm thấy lạnh cả người.
Vừa mới đây Trương Dịch đã nói rằng nếu có ai để cha hắn bị tổn thương, hắn sẽ không tha cho bất cứ ai liên quan. Bây giờ Trương Đại Dân lại được chẩn đoán ung thư giai đoạn cuối. Cha đột ngột qua đời, Trương Dịch liệu có phát điên không? E rằng các cán bộ như họ cũng sẽ gặp rắc rối lớn. Chị cả khóc đến không thốt nên lời. Mọi người xúm lại an ủi. Có nên đưa chú Trương đến bệnh viện lớn hơn khám không? Trương Dịch có quan hệ rộng mà, hay để anh Đại Dân đi khám ở bệnh viện lớn tại Thiên Hải, biết đâu còn hy vọng. Chuyện này, chú không hiểu rồi, bệnh này không có cách chữa, dù có đưa ra nước ngoài cũng vô ích. Trời ơi, sao lại ra nông nỗi này chứ? Những người lớn tuổi trong họ Trương đều lắc đầu thở dài, nhiều người trong số họ là anh em từ nhỏ với Trương Đại Dân, tình cảm rất gắn bó. Giờ nghe tin ông mắc bệnh nan y, ai nấy đều buồn lòng. Thưa các chú, các bác, chuyện này xin mọi người hãy giữ bí mật, tuyệt đối không để cha mẹ tôi biết. Chị cả nghiêm túc nhắc nhở. Nói đến đây, chị cau mày thở dài, nhưng tôi nói với mọi người cũng là để chuẩn bị tâm lý. Nếu lỡ có chuyện không may, mọi người còn có thể giúp đỡ gia đình tôi một tay. Cả họ nhà Trương lập tức đồng thanh, yên tâm đi, chúng tôi chắc chắn sẽ giúp. Chuyện này không cần chị phải nói, chúng tôi nhất định sẽ làm hết sức. Vũ Phụng Cử cũng vội nói, chị Trương cứ yên tâm, chuyện này huyện chúng tôi sẽ dốc toàn lực giúp đỡ, nếu có gì cần, chị cứ nói. Ông ta đang cố gắng làm mọi cách để đổi lấy sự khoan dung từ Trương Dịch sau này. Chị cả nhẹ gật đầu, vâng, cảm ơn mọi người. Bên ngoài bệnh viện, Đồng Tiểu Đại không theo Trương Dịch vào trong mà ngồi đợi trong xe. Trương Dịch lúc này lo lắng cho bệnh tình của cha, cũng không có thời gian giới thiệu cô. Đồng Tiểu Đại có thể hiểu điều này, dù sao cô cũng chỉ là một trong số những bạn gái của Trương Dịch. Gặp mặt cha mẹ là chuyện cần xem tâm trạng của Trương Dịch. Một lát sau, một chiếc Bentley mới toanh đỗ trước cửa bệnh viện, thu hút sự chú ý của Đồng Tiểu Đại. Cửa xe mở ra, một cô gái trẻ trung xinh đẹp, chững chạc bước xuống, gương mặt đầy vẻ lo lắng, nhanh chóng tiến về phía bệnh viện. Lúc này, cửa bệnh viện đã tạm thời phong tỏa, tất cả nhân viên y tế đều bận rộn với tình hình của Trương Đại Dân, tạm ngưng tiếp nhận các bệnh nhân khác. Cô gái trẻ hít sâu một hơi rồi nói, tôi là Vương Kenly, bạn gái của Trương Dịch. Tôi cũng là con gái nuôi của bệnh nhân, xin cho tôi vào. Nghe thấy vậy, ánh mắt Đồng Tiểu Đại lóe lên một tia sáng. Cô mở cửa xe bước xuống, tiến đến chào hỏi, cô là Vương Kenly phải không? Vương Kenly quay đầu, ánh mắt chạm ngay vào ánh mắt của Đồng Tiểu Đại. Trong khoảnh khắc, đôi mắt của Vương Kenly ánh lên một vẻ ngạc nhiên. Đồng Tiểu Đại đã thay bộ quần áo thể thao đơn giản trong lúc Trương Dịch đi thăm cha. Tuy vậy, vẻ đẹp thanh thoát của cô vẫn không hề giảm sút. Với dáng vẻ duyên dáng, khí chất như hoa lan, cô trông như một tiểu thư đài các. Vẻ đẹp tuyệt trần của cô khiến Vương Kenly phải thầm ganh tị. Cô là bạn gái của anh Trương Dịch sao? Vương Kenly không khỏi mất tự tin hỏi. Đồng Tiểu Đại mỉm cười gật đầu, đúng vậy. Cô biết về sự tồn tại của Vương Kenly và đã chấp nhận thực tế rằng Trương Dịch có nhiều phụ nữ bên cạnh. Sau đó, Đồng Tiểu Đại tiến tới và đưa tay ra. Tôi là Đồng Tiểu Đại, bạn gái đầu tiên của Trương Dịch từ thời đại học, và bây giờ cũng là một trong những bạn gái của anh ấy. Rất vui được gặp cô. Đồng Tiểu Đại cười nói. Vương Kenly bắt tay cô, tôi là Vương Kenly, cũng là bạn gái của anh Trương Dịch, đồng thời là con gái nuôi của cha mẹ anh ấy. Hiện tôi làm việc tại bộ phận thiết kế của tập đoàn Thịnh Thế. Hai người lần đầu gặp nhau và tự giới thiệu đơn giản. Vương Kenly hỏi, sao cô lại ở ngoài này? Anh Trương Dịch cũng vào bệnh viện rồi phải không? Đúng vậy, nghe nói chú Trương không khỏe lắm nên anh ấy vội vàng vào thăm. Anh ấy bảo tôi ở ngoài chờ và nói rằng sẽ sớm gặp mặt chị em chúng ta. Đồng Tiểu Đại cười đáp. Mặt Vương Kenly khẽ ửng đỏ nhưng nhanh chóng lấy lại vẻ bình tĩnh. Cô không phải là một cô gái e thẹn, từ khi chọn trở thành một trong những người phụ nữ của Trương Dịch, cô đã biết trước sẽ có ngày này. Thực ra, thỉnh thoảng trong công ty, cô cũng có dịp gặp Tô Minh Ngọc. Cô biết rằng Tô Minh Ngọc mới là người bạn gái mà Trương Dịch coi trọng nhất. Còn bản thân cô, địa vị và thân phận cũng không thể sánh bằng. Còn có ai sẽ tới nữa không? Vương Kenly nhìn Đồng Tiểu Đại hỏi. Đồng Tiểu Đại lắc đầu, khi gọi điện, anh ấy chỉ gọi cô đến. Vương Kenly cười nhạt, vậy thì chúng ta nhanh vào xem tình hình thôi. À, cha nuôi của tôi giờ thế nào rồi? Đồng Tiểu Đại hơi cau mày, rồi lắc đầu, tôi cũng không rõ lắm, chỉ biết là chú bị ngất xỉu. Vương Kenly tỏ vẻ lo lắng. Lần trước tôi đến, sức khỏe của chú vẫn rất tốt mà, chú còn dẫn tôi đi câu cá nữa cơ. Trong ánh mắt Đồng Tiểu Đại hiện lên một tia ghen tị. Rõ ràng, qua lời nói của Vương Kenly, cô ấy có mối quan hệ rất tốt với cha mẹ của Trương Dịch. Nhưng Đồng Tiểu Đại không hề tỏ ra ghen ghét, cũng không có ý định tranh giành. Cô chỉ mỉm cười, nắm tay Vương Kenly và nói, đi thôi, chúng ta vào xem thế nào. Vương Kenly nhẹ gật đầu, được.
Người gác cổng nhận ra Đồng Tiểu Đại đã đi cùng Trương Dịch từ trước nên lập tức cho họ vào. Khi hai người phụ nữ bước vào bệnh viện, sự xuất hiện của họ lập tức khiến cả khu vực bừng sáng. Đặc biệt là Đồng Tiểu Đại, vẻ đẹp của cô có thể nói là nghiêng nước nghiêng thành, thậm chí còn hơn cả những ngôi sao hạng nhất trên truyền hình. Ai vậy? Đẹp quá. Hình như là bạn gái của Trương Dịch, còn người đi cùng là em gái nuôi của anh ấy, tôi từng gặp qua rồi. Em gái nuôi, tôi nhìn thì giống bạn gái hơn đấy. Mọi người đều trầm trồ trước vẻ đẹp của hai cô gái, vừa kinh ngạc vừa thầm ghen tị với phúc phần của Trương Dịch. Lần đầu tiên chị cả nhìn thấy Đồng Tiểu Đại, chị cũng không khỏi ấn tượng trước nhan sắc của cô ấy. Tuy nhiên, với sự tinh tế của mình, chị cũng nhanh chóng đoán ra mối quan hệ giữa Đồng Tiểu Đại và Trương Dịch. Vương Kelly dẫn đầu đi tới, lo lắng nắm lấy tay chị cả và hỏi, chị à, sức khỏe của ba thế nào rồi? Chị cả nghe vậy, ánh mắt thoáng buồn. Cha tôi vừa được chẩn đoán ung thư gan giai đoạn cuối. Vương Kelly mở to mắt, khuôn mặt đầy vẻ kinh ngạc, không thể tin nổi. Đồng Tiểu Đại cũng hoảng hốt, không ngờ lần đầu đến thăm gia đình Trương Dịch lại gặp phải tình huống như thế này. Sao có thể thế được? Ba khỏe mạnh như vậy, sao lại bị như thế? Vương Kelly nghẹn ngào, mắt đã đỏ hoe. Cô đã đến thăm ba mẹ Trương Dịch hàng tuần trong hơn nửa năm qua, tình cảm giữa cô và hai bác già rất thân thiết, như ruột thịt. Nghe tin Trương Đại Dân bị ung thư giai đoạn cuối, cô không khỏi đau lòng. Đồng Tiểu Đại khẽ thở dài, bước tới an ủi, chị à, mong chị hãy giữ bình tĩnh. Cô lấy từ trong túi ra một chiếc khăn tay, đưa cho chị cả lau nước mắt. Chị cả lau nước mắt, rồi nhìn Đồng Tiểu Đại, hỏi, cô là bạn gái của em trai tôi, Trương Dịch, phải không? Đồng Tiểu Đại khẽ gật đầu, đúng vậy, chị à. Chị cả nói, tốt quá, cha tôi trước giờ luôn lo lắng cho chuyện kết hôn của Tiểu Dịch. Lần này cô đã đến đây, cô nên vào gặp ông ấy. Nếu có thể, hai người hãy làm một cái đám cưới, coi như là hoàn thành tâm nguyện cuối cùng của ông. Đồng Tiểu Đại nghe vậy, vừa ngỡ ngàng vừa xúc động. Cô không nghĩ rằng niềm hạnh phúc lại đến bất ngờ như vậy. Vương Kelly đứng cạnh, trong lòng thoáng có chút ghen tị. Rõ ràng là mình tới trước cơ mà. Chị à, chuyện này, vẫn phải hỏi ý kiến anh Trương Dịch nữa chứ. Vương Kelly ngập ngừng lên tiếng. Chị cả lắc đầu, chuyện này, dù Tiểu Dịch có đồng ý hay không cũng phải thực hiện. Thời gian của ba tôi không còn nhiều, là con trai, ít nhất nó phải hoàn thành tâm nguyện cuối cùng của cha. Làm đám cưới, dù có hợp pháp hay không cũng không quan trọng. Điều Trương Đại Dân mong muốn chỉ là một nghi thức, một đám cưới đúng nghĩa. Cho dù đó là một hôn lễ giả, chị cả cũng muốn nó diễn ra. Đồng Tiểu Đại mắt ánh lên niềm vui, liên tục gật đầu, chị yên tâm, chỉ cần Trương Dịch đồng ý, em sẽ không có bất cứ ý kiến gì. Về tình cảm lẫn đạo lý, cô đều rất sẵn lòng giúp đỡ để hoàn thành tâm nguyện này. Vương Kelly lúc này có chút do dự, rồi nhẹ nhàng nói, thực ra, em cũng có thể. Chị cả không khỏi bật cười, bởi chị hiểu rõ tâm tư của Vương Kelly. Làm sao mà chị không nhận ra chuyện Vương Kelly thích Trương Dịch chứ? Nếu vậy, hai người cùng nhau vào gặp ông ấy cũng được. Chị cả cười nói. Chị đã suy nghĩ rất thoáng về chuyện này. Với chị, em trai của mình, Trương Dịch, dù có nhiều bạn gái, chị cũng không phản đối. Nếu là người đàn ông khác có nhiều bạn gái, chắc chắn chị sẽ cho rằng đó là kẻ trăng hoa. Nhưng khi đó là em trai mình, chị lại cảm thấy điều này thật tự nhiên và đúng đắn. Bởi vì với chị, Trương Dịch là người đàn ông xuất sắc nhất trên thế giới. Vương Kelly cắn môi, rồi chậm rãi gật đầu đồng ý. Được rồi, hai người vào gặp ba tôi đi, nhớ kỹ, đừng nói lỡ miệng. Chị cả dẫn Đồng Tiểu Đại và Vương Kelly vào phòng bệnh. Trương Đại Dân thấy Vương Kelly đến thì vô cùng vui vẻ, nhưng khi nhìn thấy Đồng Tiểu Đại, biết cô là bạn gái của con trai mình, niềm vui trên khuôn mặt ông càng hiện rõ. Bạn gái của Tiểu Dịch sao? Thằng nhóc này, suốt ngày tôi bảo nó dẫn về ra mắt mà nó cứ lần lữa mãi. Nếu không phải lần này tôi ngã bệnh, có lẽ nó cũng chẳng chịu cho tôi biết. Đồng Tiểu Đại ân cần nói, chú ơi, trước đây chúng ta đã từng gặp rồi. Cháu là bạn học của Trương Dịch hồi đại học, chú còn nhớ không? Hồi đó khi Trương Dịch mới vào đại học, cháu còn chào hỏi chú nữa mà. Trương Đại Dân nhìn kỹ Đồng Tiểu Đại và nhanh chóng nhớ ra. À, là cháu à, bảo sao tôi thấy quen quen. Dù đã gần 10 năm trôi qua, nhưng với bề ngoài đẹp đẽ của Đồng Tiểu Đại, thật khó mà quên được cô ấy. Nhìn con dâu tương lai, Trương Đại Dân cảm thấy trong lòng vui vẻ, nhẹ nhõm hơn rất nhiều. Sự xuất hiện của Đồng Tiểu Đại cùng với sự có mặt của con gái nuôi Vương Kelly càng làm ông thêm phấn khởi, tâm trạng thoải mái hẳn lên. Trong khi đó, ở bên ngoài, Lưu Tử Hào đã nhận được lệnh từ Trương Dịch và dẫn theo 300 người đến Trương gia trấn. Nhưng vừa đến nơi, hắn ta nghe tin Trương Đại Dân đã được đưa vào bệnh viện huyện. Lưu Tử Hào liền gọi điện cho Trương Dịch để xin chỉ thị tiếp theo. Sau khi nghe lệnh của Trương Dịch, Lưu Tử Hào cùng nhóm người của mình tạm thời ở lại Trương gia trấn, chờ lệnh.
Dù vậy, đội xe hùng hậu gồm 8 chiếc xe buýt đỗ ngay trước cổng làng tạo nên một cảnh tượng rất hoành tráng. Trên xe, những người đàn ông to lớn, mạnh mẽ, ai nấy đều nhìn rất có khí thế. Đây là những vệ sĩ được huấn luyện đặc biệt từ công ty bảo an, mỗi người có thể đánh bại 5 đến 6 người bình thường một cách dễ dàng. Sau một đêm bận rộn, Trương Dịch cuối cùng cũng hoàn thành việc chế tạo thuốc. Nhờ vào kỹ năng y thuật tinh thông và sự chỉ đạo của Nguyệt Thần, hắn đã tạo ra một loại dược phẩm với công nghệ y sinh tiên tiến đến từ tương lai, cách đây 500 năm. Cầm trên tay lọ thuốc màu xanh lam trong suốt, Trương Dịch không khỏi thán phục trước sự phát triển vượt bậc của y học trong tương lai. Loại thuốc này có thể khiến các tế bào ung thư ngừng phân chia và kích hoạt cơ chế tự hủy diệt. Chỉ cần một mũi tiêm, trong vòng 3 ngày, toàn bộ tế bào ung thư trong cơ thể sẽ bị tiêu diệt. Nhìn lọ thuốc đẹp đẽ trong tay, ánh sáng trong suốt của nó khiến Trương Dịch cảm thấy vô cùng thán phục. Đây đúng là sức mạnh của khoa học, một sức mạnh có thể tạo ra kỳ tích, khiến người ta không thể tin nổi. Nguyệt Thần, việc sản xuất hàng loạt loại thuốc này tại nhà máy sinh học của chúng ta chắc sẽ không có vấn đề gì chứ? Trương Dịch hỏi. Nguyệt Thần hiện ra dưới dạng hình ảnh 3D, bình tĩnh trả lời, loại thuốc này ở 500 năm sau chỉ là một dược phẩm phổ thông, quy trình sản xuất không khó khăn gì. Tuy nhiên, với cơ sở hiện tại của chúng ta, mỗi ngày chỉ có thể sản xuất được 10.000 lọ. Nhà máy sinh học của Đại Hạ theo quan điểm của Nguyệt Thần là rất lạc hậu, thậm chí có thể xem như thời kỳ nguyên thủy. Nhưng Trương Dịch chỉ cười, khoát tay nói, như vậy là quá đủ rồi, càng hiếm thì càng có giá trị. Với loại thuốc này trong tay, Trương Dịch tin rằng mình sẽ kiếm được một số tiền khổng lồ. Tốt, hãy bắt đầu sản xuất ngay lập tức, sau này chắc chắn tôi sẽ cần đến nó. Sau khi dặn dò xong, Trương Dịch mở cửa phòng thí nghiệm. Bên ngoài, rất nhiều người đang chờ đợi hắn. Trương Dịch đã ra lệnh từ trước rằng không ai được phép làm phiền hắn khi hắn ở trong phòng thí nghiệm. Nhưng mọi người, bao gồm cả Vu Phụng Cử, chị cả và viện trưởng Trịnh, đều lo lắng cho hắn, sợ rằng hắn có thể gặp nguy hiểm gì đó bên trong. Khi thấy Trương Dịch bước ra, họ mới thở phào nhẹ nhõm. Anh Trương Dịch, anh ăn chút gì đi, Vương Kelly mang đến một hộp giữ nhiệt, ân cần nói. Trương Dịch đã bận rộn cả đêm, thậm chí chưa uống một giọt nước nào. Nhưng hắn chỉ mỉm cười, khoát tay, không vội, anh còn việc quan trọng phải làm. Sau khi rời khỏi phòng thí nghiệm dược phẩm, Trương Dịch liền trực tiếp đi đến phòng bệnh của cha. Trên đường, hắn tiện tay gọi một cô y tá lại. Cô biết tiêm thuốc không? Cô y tá bất ngờ khi bị vị tổng giám đốc trẻ trung, đẹp trai và quyền lực này hỏi như vậy, tim đập loạn xạ. Cô tưởng rằng mình sắp rơi vào một tình huống như trong phim thần tượng. Cô ngượng ngùng gật đầu, ánh mắt đầy mong chờ nhìn Trương Dịch, tưởng rằng sẽ có điều gì đó đặc biệt sắp xảy ra. Lúc này, Trương Dịch rút ra một lọ thuốc màu xanh lam đưa cho cô y tá. Chờ một lát, cô hãy tiêm thuốc này cho cha tôi. Cô y tá sững người, lắp bắp hỏi, đây là thuốc gì? Không có đơn thuốc của bác sĩ, tôi không thể. Nghe lời tôi là được. Trương Dịch nghiêm túc đáp. Những người đứng xung quanh cũng bắt đầu lo lắng khi thấy Trương Dịch đưa thuốc cho y tá và bảo tiêm cho Trương đại dân. Trương tổng, ngài đang đưa thuốc gì vậy? Bây giờ chú Trương yếu lắm, không thể mạo hiểm đâu. Trương Dịch hiểu rằng việc giải thích với họ là không cần thiết, vì loại thuốc này nằm ngoài sự hiểu biết của họ. Chuyện này các người không cần lo, cứ làm theo lời tôi. Nếu có vấn đề gì, tôi sẽ chịu trách nhiệm. Trước lời khẳng định chắc nịch của Trương Dịch, những người khác cũng thở phào nhẹ nhõm. Dù sao đó cũng là cha của Trương Dịch, nếu hắn không ngại, họ cũng không có lý do gì để phản đối. Cô y tá nhìn về phía viện trưởng Trịnh với ánh mắt thắc mắc. Viện trưởng Trịnh gật đầu ra hiệu, Trương tổng bảo làm thì cô cứ làm đi. Nhận được chỉ thị từ viện trưởng, cô y tá cầm lọ thuốc và bước vào phòng bệnh. Chú Trương, cháu tiêm thuốc cho chú nhé. Trương đại dân không nghi ngờ gì, thoải mái chìa tay ra để tiêm. Khi dòng thuốc lạnh ngấm vào cơ thể, nó bắt đầu lưu thông qua các mạch máu và lan tỏa khắp người. Chỉ vài phút sau, Trương đại dân đã cảm thấy bụng mình sôi lên cồn cào. Tú Hoa, sao tự dưng anh thấy đói quá, làm cho anh chút gì để ăn đi. Ông quay sang nói với vợ mình. Lý Tú Hoa nghe vậy liền vội vàng cầm bát canh gà để trên bàn lại cho chồng. Lúc sáng em mới mua canh gà cho anh, nhưng anh còn chê là ngán mỡ không muốn ăn, vẫn còn nóng đấy, anh ăn đi. Trương đại dân cầm lấy bát canh, ăn hết cả miếng thịt to trong đó và uống liền 3 bát canh lớn. Những người đứng ngoài cửa nhìn vào, ai nấy đều kinh ngạc. Người này sao giống một bệnh nhân ung thư giai đoạn cuối được chứ? Mọi người đều biết rằng những bệnh nhân nặng thường mất cảm giác thèm ăn. Vậy mà Trương đại dân lại ăn nhiều như vậy, liệu có phải tình trạng của ông đang có chuyển biến tốt? Mấy chuyên gia về ung bướu phấn khích chạy tới, không màng đến thân phận của Trương Dịch. Trương tổng, thuốc vừa rồi ngài cho tiêm vào người cha là loại gì vậy? Trương Dịch chỉ mỉm cười nhẹ nhàng đáp, đó là một loại thuốc mà công ty chúng tôi mới nghiên cứu, đặc biệt dành cho điều trị ung thư. Cái gì?
tập đoàn Thịnh Thế của ngài còn nghiên cứu về y học nữa sao? Cả nhóm chuyên gia tỏ vẻ kinh ngạc, họ chưa từng nghe nói Thịnh Thế có đầu tư vào lĩnh vực này. Có những thứ phải làm ra thành quả rồi mới nói được. Trương Dịch cười nhạt. Công ty chúng tôi sắp ra mắt sản phẩm này, loại thuốc này đã qua thử nghiệm lâm sàng và có thể chữa trị ung thư giai đoạn cuối. Cả hành lang im lặng, mọi người đều há hốc miệng không tin vào tai mình. Ung thư căn bệnh được mệnh danh là sát thủ của sự sống. Một khi đã mắc phải, đặc biệt là ở giai đoạn cuối, gần như không thể chữa trị, chỉ có thể kéo dài sự sống một chút. Vậy mà Trương Dịch lại tuyên bố rằng công ty của hắn đã phát triển thành công thuốc chữa ung thư giai đoạn cuối. Các bác sĩ chuyên khoa về ung bướu không thể kiềm chế được sự xúc động, cả người run lên vì phấn khích. Chị cả của Trương Dịch cũng khóc òa lên vì vui mừng. Tuyệt quá, cha mình được cứu rồi. Đồng Tiểu Đại và Vương Kelly nhanh chóng tiến tới an ủi, chị à, chị cứ yên tâm đi, mọi thứ sẽ ổn thôi. Hai người họ nhìn Trương Dịch với ánh mắt đầy kinh ngạc. Trong lòng họ đều thắc mắc không biết hắn còn che giấu bao nhiêu bí mật nữa. Với danh tiếng là người giàu nhất tỉnh Giang Nam, đứng đầu trong lĩnh vực thương mại điện tử, giờ đây Trương Dịch lại có thể phát minh ra thuốc chữa ung thư. Chẳng lẽ sau này hắn còn có thể trở thành người giàu nhất cả nước, thậm chí là cả thế giới? Những bác sĩ trong bệnh viện là những người vui mừng nhất. Viện trưởng Trịnh cũng không kìm được, vội vàng đến bên cạnh Trương Dịch. Trương Tổng, ngài còn thuốc nào nữa không? Liệu có thể để chúng tôi nghiên cứu thêm một chút không? Trương Dịch đút tay vào túi, lắc đầu, đây là bí mật thương mại của công ty chúng tôi. Nhưng trong thời gian tới khi sản phẩm chính thức ra mắt, các anh sẽ có cơ hội biết rõ hơn, cứ đợi tin tốt đi. Nói xong, Trương Dịch bước vào phòng bệnh. Hắn ra hiệu cho cô y tá lấy lại vỏ lọ thuốc và ống tiêm, hành động này khiến viện trưởng Trịnh và nhóm chuyên gia không khỏi tiếc nuối. Ban đầu họ còn hy vọng giữ lại một chút thuốc để nghiên cứu, nhưng giờ thì hoàn toàn hết hy vọng. Ai cũng hiểu rằng nếu loại thuốc này thực sự có tác dụng chữa trị ung thư giai đoạn cuối, thì nó sẽ giành giải Nobel y học. Không chỉ dừng lại ở việc phòng ngừa hay tiêu diệt một phần tế bào ung thư, mà nếu thuốc này có thể chữa khỏi hoàn toàn, thì đó sẽ là bước ngoặt vĩ đại trong y học. Viện trưởng Trịnh nhanh chóng nảy ra một ý, ông lén rời đi, gọi điện cho một vài phóng viên để tranh thủ tăng cường danh tiếng cho bệnh viện. Trong phòng bệnh, Trương Dịch đi tới bên giường cha, nhìn thấy sắc mặt của ông dần hồng hào trở lại, khẩu vị cũng tăng lên, hắn mới yên tâm mỉm cười. Cảm giác đói bụng của cha hắn là dấu hiệu cho thấy cơ thể đang cần năng lượng để chống lại tế bào ung thư. Cha còn muốn ăn gì nữa không? Con sẽ mua thêm cho cha. Trương Dịch đặt tay lên cánh tay cha, bắt đầu kiểm tra mạch đập. Quả nhiên, nhịp tim của ông đã dần ổn định và khỏe khoắn hơn. Trương Dịch không thể không thán phục loại thuốc này. Chỉ sau chưa đầy 5 phút tiêm vào, nó đã phát huy hiệu quả rõ rệt. Trong vòng 3 ngày tới, tế bào ung thư trong cơ thể cha hắn sẽ bị tiêu diệt hoàn toàn, và thuốc còn có khả năng phục hồi các tế bào bị tổn thương, giúp ông nhanh chóng khỏe mạnh trở lại. Trương Đại Dân bật cười sảng khoái, không tệ chút nào. Đúng rồi, sao con không giới thiệu bạn gái sớm cho cha biết hả? Ông bắt đầu trách yêu Trương Dịch. Trương Dịch cười trừ, cha à, bạn gái của con không chỉ có một đâu. Hắn không ngại thừa nhận với cha mình, vì Đồng Tiểu Đại cũng đã ra mắt rồi, sớm muộn gì ông cũng sẽ gặp những người khác. Trương Đại Dân và Lý Tú Hoa nghe vậy, gương mặt đều hiện rõ sự kinh ngạc. Sau đó, cả hai bật cười với vẻ mặt đầy hài hước. Khá lắm, con đúng là giỏi thật đấy. Trương Đại Dân nháy mắt trêu chọc Trương Dịch. Thôi giỏi cái gì, quan trọng là khi nào thì để cha mẹ được bế cháu đây. Mẹ hắn, Lý Tú Hoa, không quên nhắc nhở. Trương Dịch chỉ biết cười trừ, không biết nên nói gì. Khi biết bệnh tình của cha đã không còn đáng lo ngại, Trương Dịch thở phào nhẹ nhõm. Tuy nhiên, hắn vẫn chưa thể yên tâm hoàn toàn. Vụ việc tại Lục Quế Viên cần phải được xử lý triệt để. Họ đã dám làm cha hắn tức giận đến ngất xỉu, chuyện này chắc chắn hắn sẽ phải tính sổ. Hai người ở đây chăm sóc cha anh. Tiểu Đại, em hãy dành thời gian trò chuyện với gia đình anh để hiểu nhau hơn. Anh có một số việc cần phải giải quyết. Trương Dịch dặn dò Vương Kelly và Đồng Tiểu Đại rồi rời khỏi bệnh viện. Đồng Tiểu Đại và Vương Kelly nhìn nhau, cả hai đều cảm thấy nhẹ nhõm. Lần này, họ đã có cơ hội chính thức ra mắt gia đình Trương Dịch, từ đó có một danh phận rõ ràng trong mắt cha mẹ hắn. Trương Dịch rời bệnh viện trong sự tiễn biệt của Vu Phụng Cử và nhóm người đi cùng. Vu Phụng Cử nhìn thấy vẻ mặt đầy quyết tâm của Trương Dịch, lo sợ rằng sẽ xảy ra chuyện gì đó, vội vàng hỏi, Trương Tổng, anh định làm gì tiếp theo? Có cần tôi giúp đỡ gì không? Cứ việc nói. Trương Dịch liếc nhìn Vu Phụng Cử, hắn khá có thiện cảm với vị quan lớn ở huyện Linh Khê này. Ít nhất ông ta đã giúp đỡ hắn trong vài việc nhỏ trước đây. Trương Dịch vỗ nhẹ vai Vu Phụng Cử và cười nói, sắp tới sẽ có một số chuyện xảy ra. Lúc đó, anh chỉ cần nhắm mắt làm ngơ là được, tôi không muốn làm anh khó xử. Vu Phụng Cử cảm thấy bất an, nhưng cũng hiểu rằng Trương Dịch không thể bỏ qua chuyện này. Dù sao thì đối phương lần này đã làm quá đáng,
khiến cha hắn phải nhập viện. Với vị thế của Trương Dịch, chắc chắn hắn không thể nuốt trôi cơn giận này. Vu Phụng Cử nuốt khan, cười khổ, tôi hiểu rồi. Lời nói của Trương Dịch chỉ là để giữ thể diện cho Vu Phụng Cử, nhưng thực tế khi Thịnh Thế Tập đoàn và Lục Quế Viên xảy ra xung đột, Vu Phụng Cử cũng khó có thể can thiệp. Trương Dịch lên xe và lái thẳng về Trương gia trấn. Trên đường đi, hắn gọi điện cho Lưu Tử Hào, đưa người đến khu mộ tổ của nhà họ Trương ngay. Khi đến nơi, không cần làm gì, chỉ chờ lệnh của tôi sẽ tới ngay. Lưu Tử Hào nhanh chóng đáp lại, rõ, thưa công tử. Cúp điện thoại, hắn lập tức ra lệnh cho từng đội trưởng trong đoàn xe. Tất cả tập trung tại khu mộ tổ nhà họ Trương. Đến nơi hãy đợi lệnh và hành động theo chỉ thị. 300 người đàn ông cường tráng đã được huấn luyện thành thạo, nghe lệnh xong đồng loạt hô vang, rõ. Từng chiếc xe buýt rời khỏi đầu thôn, hướng về khu mộ tổ của nhà họ Trương. Lúc này, tại khu mộ tổ của Trương gia, Lục Quế Viên tập đoàn đã phái hàng trăm người phong tỏa toàn bộ khu vực. Xe máy xúc, xe nâng và xe tải hạng nặng nối đuôi nhau, xung quanh được giăng dây phong tỏa. Bên cạnh đường, vài chiếc xe sang trọng đậu lại, bên trong là những người phụ trách hành động lần này. Quản lý Châu, việc khai thác khu đất này có chút khó khăn, ngài có thể xem xét lại không? Thư ký Ngô đi cùng một số cán bộ, lo lắng trao đổi với người phụ trách của Lục Quế Viên. Trong xe, một người đàn ông khoảng hơn 40 tuổi, khuôn mặt đầy vẻ dữ tợn, không thèm nhìn thư ký Ngô mà nói, chúng tôi đã ký hợp đồng xong xuôi, mọi thứ đều dựa trên hợp đồng. Đừng nói rằng các người ở huyện Linh Khê muốn vi phạm thỏa thuận. Ha ha, nếu vậy, chúng tôi sẽ khởi kiện đấy. Châu Vĩ không hề để những cán bộ nhỏ bé ở huyện Linh Khê vào mắt. Lục Quế Viên là một tập đoàn bất động sản khổng lồ trên toàn quốc, có quyền lực và quan hệ sâu rộng. Lần này họ đến chiếm đất ở khu mộ tổ của Trương gia, đương nhiên đã có kế hoạch kỹ lưỡng. Thư ký Ngô toát mồ hôi, cố gắng thuyết phục, quản lý Châu, ngài đừng vội. Trước đây hợp đồng chỉ định khu đất này có mấy trăm mẫu, nhưng tại sao ngài lại nhắm đến khu đất này? Chẳng phải trước tiên nên phát triển khu đất quanh huyện thành sao? Hợp đồng đã được ký từ 5 năm trước, lúc đó, Lục Quế Viên nhắm tới khu đất phía Bắc huyện thành để phát triển một khu đô thị mới. Khu đất của Trương gia trấn chỉ là một hạng mục phụ, dự định xây dựng một khu nông thôn nhỏ. Nhưng bây giờ, họ chưa xây dựng xong khu phía Bắc đã trực tiếp chuyển sang Trương gia trấn. Mục đích của họ là gì, ai cũng có thể đoán ra, rõ ràng là nhắm vào gia đình Trương Dịch. Châu Vĩ nhíu mày, nói, đất đã được bán cho chúng tôi, việc phát triển thế nào là việc của chúng tôi, đến lượt các người can thiệp à? Thư ký Ngô mặt mày xấu hổ, đối diện với đại diện của một tập đoàn lớn như Lục Quế Viên, ông thật sự không có chút quyền lực nào. Tiến hành ngay, san phẳng khu đất này cho tôi, Châu Vĩ ra lệnh. Khoan đã, quản lý Châu, sự việc này vẫn có thể thương lượng mà. Thư ký Ngô gấp gáp kêu lên, mồ hôi túa ra. Ngay lúc đó, từ xa, 8 chiếc xe buýt đồng loạt tiến đến, kiểu dáng đồng nhất, không giống xe du lịch thông thường. Các xe buýt đỗ dọc ven đường, chặn hơn nửa con đường vốn đã không rộng. Mọi người bản năng nhìn về phía này, rồi nhìn thấy cửa xe mở ra, hàng loạt người đàn ông mặc đồng phục bước xuống, xếp thành hàng ngũ chỉnh tề bên đường. Mặc dù đã bước vào mùa đông lạnh giá, nhưng họ chỉ mặc trang phục mỏng, để lộ cơ bắp rắn chắc, khuôn mặt không biểu lộ cảm xúc, tư thế đứng nghiêm chỉnh như thể đã được huấn luyện kỹ càng. Nhóm người này là ai vậy? Châu Vĩ cảm thấy có chút áp lực. Những công nhân của Lục Quế Viên cũng bị dọa sợ, không dám tiếp tục làm việc. Lưu Tử Hào không thèm liếc nhìn về phía Lục Quế Viên. Hắn ta đi tới đầu xe, chậm rãi châm một điếu thuốc. Hắn ta nhìn thoáng qua khu nghĩa trang hoang vu trước mặt, rồi thở dài phả ra 2 làn khói. Đây chính là khu mộ tổ của công tử. Không có lệnh của Trương Dịch, Lưu Tử Hào tuyệt đối sẽ không ra tay. Nhưng hắn ta cũng rất khôn ngoan, không làm việc gì quá cứng nhắc. Nếu như người của Lục Quế Viên dám cưỡng ép san phẳng khu đất, hắn ta sẽ lập tức hành động. Lưu Tử Hào nhìn về phía chiếc xe của Châu Vĩ, khiến Châu Vĩ cảm nhận được áp lực từ đám người này. Tức giận, Châu Vĩ quát thư ký Ngô, ý gì đây? Các người định thuê người đến ngăn cản chúng tôi sao? Chuyện này, tôi không biết họ là ai nữa. Thư ký Ngô thở phào nhẹ nhõm, cố gắng giữ nụ cười trên môi. Dù không biết những người này từ đâu đến, nhưng nếu họ có thể ngăn Lục Quế Viên lại, đó là điều tốt. Châu Vĩ nghiến răng, cảm nhận được có điều gì đó không ổn, bắt đầu lo lắng. Tình hình lúc đó bỗng trở nên căng thẳng và tạm thời lắng xuống khi Châu Vĩ vội vàng gọi điện báo cáo tình hình cho cấp trên. Dù hắn có nhiều công nhân và cả những nhân viên chuyên xử lý tình huống đặc biệt, nhưng với đội ngũ 300 người kia, toàn những người có vẻ dày dạn kinh nghiệm chiến đấu, nếu xảy ra xung đột, vấn đề sẽ trở nên nghiêm trọng hơn nhiều, và hắn không muốn chịu trách nhiệm cho việc đó. Không lâu sau, từ con đường nhỏ dẫn vào làng bỗng vang lên tiếng động cơ gầm rú. Âm thanh đặc biệt đến mức nhiều người quay đầu lại nhìn. Họ thấy một chiếc siêu xe BMW kép đang lao tới. Trương Dịch dừng chiếc Pagani của mình bên đường, bất đắc dĩ nhìn thoáng qua chiếc xe.
Loại xe này chạy trong thành phố như Thiên Hải thì hợp, nhưng đi vào làng quê thế này quả thực không phù hợp. Chiếc xe chưa đi được bao xa đã hư hỏng nặng. Tuy nhiên, vì vội trở về, hắn đành sử dụng chiếc xe này. Vừa nhìn thấy Trương Dịch, đám đông xung quanh khu đất mộ tổ của gia đình họ Trương lập tức náo động. Anh ấy về rồi. Đúng là Tiểu Dịch, cuối cùng cũng có người đứng ra bảo vệ chúng ta. Những người có mặt ở đây, ngoài một số ít tò mò đến xem, đa phần đều là người nhà của Trương Dịch, những người đã chơi đùa cùng hắn từ nhỏ và một số chú bác trong dòng họ. Họ chạy tới và vây quanh Trương Dịch. Lúc này, thư ký Ngô và Châu Vĩ cũng nhìn thấy Trương Dịch. Trong mắt thư ký Ngô lóe lên niềm vui, khi tổng giám đốc của Thịnh Thế tập đoàn đích thân đến, ông ta có thể tạm thời rút lui khỏi tình thế khó khăn này. Ngược lại, Châu Vĩ không nhận ra Trương Dịch, vì Trương Dịch thường ngày quá kín tiếng, không xuất hiện công khai trước công chúng, ngoại trừ một số người thân cận, rất ít ai biết đến gương mặt thực sự của hắn. Trương Dịch nhìn những người thân trong dòng họ mình, mỉm cười nhẹ nhàng, trấn an họ, mọi người yên tâm, có tôi ở đây, không ai có thể bắt nạt chúng ta. Mừng quá, có cháu nói vậy thì bọn ta an tâm rồi, một vị chú trong họ vui mừng nói. Lưu Tử Hào và thư ký Ngô cùng chạy đến chỗ Trương Dịch. Công tử, người của chúng ta đã có mặt đầy đủ, ngài có chỉ thị gì không? Lưu Tử Hào ngậm điếu thuốc, liếc nhìn đội công trình phía bên kia với ánh mắt đầy vẻ đe dọa, ngài có cần xử lý bọn họ không? Trương Dịch ngửi thấy mùi khói thuốc, nhíu mày và tiện tay lấy điếu thuốc khỏi miệng Lưu Tử Hào. Cậu hút thuốc rẻ tiền thế, tôi trả lương cho cậu không đủ hay sao? Nói xong, Trương Dịch rút từ túi áo ra một bao thuốc cao cấp đưa cho Lưu Tử Hào. Lưu Tử Hào cười ngượng, mấy hôm trước tôi mời anh em đi chơi ở Dạ Lai Hương, nên giờ hơi thiếu tiền. Trương Dịch chỉ cười và gật đầu hiểu rõ, Lưu Tử Hào vẫn còn độc thân, mặc dù lương cao, nhưng tiêu xài cũng khá mạnh tay. Hắn vỗ vai Lưu Tử Hào, nói, có lẽ tôi nên tìm cho cậu một cô vợ để quản lý. Nhưng mà đừng mong đợi gì từ mấy cô giúp việc nhà tôi nhé, tôi sẽ nhờ Nặc Nặc và Y Y tìm cho cậu một người phù hợp. Lưu Tử Hào vội xua tay, thôi, cảm ơn ngài, nhưng tìm một cô gái quản lý tôi thì tôi chịu không nổi đâu. Trương Dịch lắc đầu cười, chỉ tay vào Lưu Tử Hào, cậu thật là. Lúc này, thư ký Ngô thở hồng hộc chạy đến. Trương tổng, ngài cuối cùng cũng đến rồi. Thư ký Ngô như nhìn thấy cứu tinh, vì trước đó khi thương lượng với Châu Vĩ, ông ta đã cảm thấy rất khó chịu. Cảm giác bị xem thường và phải nịnh bợ khiến ông ta thực sự bức bối. Trương Dịch đưa một điếu thuốc cho thư ký Ngô, ông ta vội vàng nhận lấy một cách cẩn trọng. Nghe nói người khiến cha tôi tức giận đến ngất xỉu là Châu Vĩ, quản lý dự án bên kia, anh ta có ở đây không? Trương Dịch hỏi một cách bình thản. Thư ký Ngô nghe vậy, trong mắt lóe lên một chút tinh quái. Đúng vậy, Trương tổng, anh ta đang ở trong chiếc xe BMW kép kia. Thư ký Ngô chỉ tay về phía chiếc xe và nói với vẻ bất đắc dĩ. Tôi đã khuyên anh ta rất lâu, nói rằng đây là phần mộ tổ của ngài, nhưng anh ta chẳng thèm để ý, còn nói rằng biết rõ đây là mộ tổ của ngài nên mới đến để chiếm. Nếu không phải vậy, anh ta đã không đến đây. Lời của thư ký Ngô tuy có chút kích động, nhưng thực ra đều là những lời Châu Vĩ đã nói. Trương Dịch hít một hơi thuốc, trong lòng đã hiểu rõ phần nào. Tử Hào, cậu và anh em giữ trật tự cho tôi. Nói xong, Trương Dịch bước thẳng về phía chiếc xe của Châu Vĩ. Lưu Tử Hào theo sau, ra hiệu cho các vệ sĩ bảo an tạo thành một vòng tròn bao vây xung quanh. Tuy nhiên, họ không trực tiếp tiến về phía Châu Vĩ, mà chỉ tạo thành một hàng rào ngăn cản người của Lục Quế Viên không thể tiếp cận. Châu Vĩ nhíu mày, thấy một người đàn ông trẻ tuổi, đẹp trai đang tiến về phía mình. Hắn ta tức giận nói, tên ma cà bông này ở đâu ra, trông chẳng có gì đặc biệt. Khi Trương Dịch đến gần chiếc xe của Châu Vĩ, hai vệ sĩ mặc vest đen từ trong xe bước ra, mặt mày hung tợn chặn trước mặt anh. Tránh ra, Trương Dịch không nói nhiều, một tay hất văng cả hai người họ ra. Với thể chất hiện tại của hắn, không cần dùng chiêu thức phức tạp, chỉ cần tốc độ và sức mạnh cũng đủ để đánh bại họ. Châu Vĩ giật mình, vội vàng hỏi, đứng lại, cậu là ai? Trương Dịch không thèm để ý, giơ tay đấm thẳng vào cửa sổ xe, làm cho tấm kính chống đạn cứng cáp vỡ nát thành từng mảnh. Sau đó, Trương Dịch nắm lấy cổ áo của Châu Vĩ, kéo hắn ra khỏi cửa sổ xe. A, đau quá, eo tôi. Châu Vĩ hét lên thảm thiết, nhưng Trương Dịch chẳng nói lời nào, thẳng tay tát vào mặt hắn hơn 20 cái, khiến khuôn mặt của Châu Vĩ sưng phồng lên như một cái đầu heo, miệng hắn rụng mất cả chục chiếc răng. Châu Vĩ chỉ có thể ú ớ, nước mắt nước mũi chảy ròng ròng vì đau đớn. Hắn muốn hỏi tại sao lại bị đánh, nhưng thậm chí không biết người đang đánh mình là ai. Nhưng Trương Dịch không có ý định giải thích gì với kẻ tiểu nhân như Châu Vĩ. Mỗi cú đấm, mỗi cú đá đều giáng xuống người hắn, nếu không phải vì Trương Dịch đã cố ý kiềm chế lực tay, có lẽ Châu Vĩ đã bị đánh chết rồi. Những nhân viên của Lục Quế Viên thấy cảnh này muốn tiến lên ngăn cản, nhưng đều bị Lưu Tử Hào và các vệ sĩ cản lại.
Đứng yên đó, ai cũng không được nhúc nhích. Lưu Tử Hào quét ánh mắt lạnh lùng qua tất cả mọi người. Các công nhân và nhân viên khác của Lục Quế Viên cảm thấy run sợ trước ánh mắt của hắn ta. Một số người không phục muốn lao lên, nhưng chỉ trong vài giây đã bị các vệ sĩ đánh gục, nằm rạp xuống đất không thể đứng dậy nổi. Trương Dịch dẫn người đến khu vực lăng mộ của gia tộc mình, trực tiếp tóm lấy Châu Vĩ rồi đánh một trận thừa sống thiếu chết. Hắn thậm chí không thèm nghe Châu Vĩ nói một lời nào, trong lòng đầy phẫn nộ, chỉ muốn trút giận bằng cách đánh người. Mỗi cú đấm, mỗi cú đá khiến mặt Châu Vĩ sưng húp như đầu heo, mông hắn ta cũng sưng to lên. Châu Vĩ không thể nói được gì, chỉ có thể phát ra những tiếng kêu thảm thiết. Những người xung quanh thấy cảnh tượng này muốn đến giúp đỡ, nhưng tất cả đều bị Lưu Tử Hào cùng bảo vệ của công ty chặn đứng từ xa. Vì vậy, họ chỉ có thể đứng nhìn Châu Vĩ bị đánh mà không thể làm gì. Sau khoảng 5-6 phút, Trương Dịch nhìn Châu Vĩ nằm dưới đất, trông thảm hại như một con chó chết, lúc này mới dừng tay. Hắn đưa tay ra hiệu, Lưu Tử Hào lập tức mang đến một chiếc khăn tay trắng mịn. Trương Dịch lau vết máu trên tay rồi tiện tay ném chiếc khăn tay hàng hiệu đắt giá của Ý xuống đất. Sau đó, hắn bước tới khu mộ gia tộc nhà mình. Người dân trong trấn Trương gia nhìn thấy cảnh này ai nấy đều cảm thấy hả hê, kích động vô cùng. Trong khi đó, công nhân của Lục Quế Viên thì liên tục lùi lại, không ai dám ngăn cản bước chân của Trương Dịch, họ cũng không muốn chịu chung số phận như Châu Vĩ. Trương Dịch tiến đến trước mộ của ông bà mình. Ông bà đã mất hơn 10 năm, mộ phần cũng chỉ là một đống đất nhỏ rất đơn sơ. Tuy nhiên, sau khi Trương Đại Dân phát đạt, hắn đã tu sửa lại mộ phần cho ông bà, dựng bia và dùng xi măng bao quanh, trông có phần khang trang hơn. Trương Dịch thở dài một hơi, quỳ xuống trước mộ ông bà và tổ tiên, thành kính lạy ba lạy. Liệt tổ liệt tông ở trên, Trương Dịch nhất định sẽ bảo vệ cho mọi người được yên nghỉ dưới lòng đất, xin hãy yên tâm. Nói xong, hắn đứng dậy. Phía xa, người của Lục Quế Viên đợi Trương Dịch rời đi rồi mới vội vàng chạy đến, đưa Châu Vĩ đi bệnh viện chữa trị. Đã có người gọi điện báo cho cấp trên của Lục Quế Viên, hy vọng họ có thể cử người ra mặt giải quyết vụ việc. Dù sao Trương Dịch trông không giống người bình thường, chỉ nhìn vào đội ngũ công trình cũng đủ thấy họ không dám đối đầu trực tiếp với hắn. Nhưng Trương Dịch chẳng bận tâm họ sẽ xử lý thế nào. Hắn muốn làm cho sự việc này trở nên to lớn hơn nữa. Tốt nhất là để Lý Sùng Khánh, chủ tịch của Lục Quế Viên, biết rõ chuyện này. Bởi vì hắn cần biết liệu đây là do Châu Vĩ, một quản lý nhỏ tự ý hành động, hay là do chính Lý Sùng Khánh đứng sau giật dây. Nhiều khả năng là vế sau, nhưng Trương Dịch cần đối phương thể hiện thái độ. Việc đánh nhau hay không, tất cả đều phụ thuộc vào việc Lý Sùng Khánh có nể mặt Trương Dịch hay không. Thực ra, đối với việc di rời lăng mộ, Trương Dịch rất đơn giản. Nếu vì lợi ích công cộng không thể tránh khỏi, chẳng hạn như xây cầu, mở đường thì hắn có thể chấp nhận. Nhưng việc xây dựng Lục Quế Viên chỉ đơn thuần là một dự án khu dân cư, hoàn toàn không cần thiết phải san bằng nghĩa địa nhà hắn. Vì vậy, hành động này chẳng khác nào tát vào mặt hắn. Mà đối với người Hoa Hạ, điều quan trọng nhất trong đời chính là thể diện. Ai dám làm mất mặt hắn nhất định không để đối phương yên ổn. Trương Dịch từ từ rút ra một điếu thuốc, Lưu Tử Hào lập tức châm lửa cho hắn. Sau khi châm thuốc, hắn ngồi xuống một tảng đá lớn trước phần mộ. Khi hút hết điếu thuốc, hắn lấy điện thoại ra và bấm số của Lý Sùng Khánh. Alo, ai vậy? Điện thoại reo 4 tiếng mới được bắt máy, từ đầu dây bên kia vang lên một giọng nói hơi bực bội. Khóe miệng Trương Dịch nở một nụ cười lạnh nhạt, Lý Sùng Khánh, chủ tịch Lý đấy à? Đúng là tôi, cậu là ai, làm sao có được số điện thoại của tôi? Lý Sùng Khánh nghi ngờ hỏi, giọng điệu thận trọng. Với những người có thân phận và địa vị như ông ta, số điện thoại là một bí mật tuyệt đối, không thể dễ dàng tiết lộ cho người khác. Việc Trương Dịch có được số điện thoại của ông ta đã khiến ông ta trở nên cảnh giác. Trương Dịch thản nhiên đáp, tôi là Trương Dịch, tổng giám đốc của Thịnh Thế Tập đoàn. Chào ông. Tại văn phòng của Lý Sùng Khánh ở tổng bộ Lục Quế Viên, khi nghe Trương Dịch tự giới thiệu, sắc mặt của Lý Sùng Khánh ngay lập tức thay đổi. Vừa nãy, ông ta mới nhận được tin báo rằng người của mình tại trấn Trương gia bị đánh, và kẻ ra tay trông có vẻ không phải người bình thường. Lý Sùng Khánh đã biết ngay là Trương Dịch nhúng tay vào. Không ngờ chỉ chưa đầy 1 phút sau, Trương Dịch đã gọi điện đến. Ha, đây có phải là muốn thị uy với ông ta không? Lý Sùng Khánh cười lạnh, cậu chính là Trương Dịch. Chính cậu đã sai người đánh nhân viên của tôi, gan lớn thật đấy. Nghe lời này, nụ cười trên môi Trương Dịch càng lạnh lẽo hơn. Ông hiểu lầm rồi, không phải tôi sai người đánh, mà là tôi tự tay đánh. Chủ tịch Lý, nghe giọng điệu của ông, việc di rời mộ phần nhà tôi là do chính ông chỉ đạo. Lý Sùng Khánh ngồi dựa vào ghế sofa, gương mặt không đổi sắc. Phải thì sao? Khu đất đó là chúng tôi có được hợp pháp, tôi muốn rời thế nào thì rời thế ấy. Chẳng lẽ cậu Trương Dịch còn có ý kiến gì với mảnh đất hợp pháp của chúng tôi? Trương Dịch không khỏi bật cười. Tôi chỉ muốn hỏi một câu, tại sao ông lại làm như vậy?
Tôi nghĩ mãi mà không hiểu, tập đoàn Thịnh Thế và Lục Quế Viên hoàn toàn không cùng ngành nghề, chúng ta không có thủ oán gì cả. Hắn bình tĩnh hỏi. Ha ha, cậu đúng là người mau quên. Lý Sùng Khánh bật cười lớn, rồi ngay lập tức giọng điệu trở nên lạnh lùng và độc ác. Chẳng lẽ cậu quên, mảnh đất ở Đại Hạ Vịnh cũng là do cậu cướp từ tay tôi? Trong lòng Trương Dịch lạnh nhạt cười một tiếng, quả nhiên là thế. Hồi trước, khi mua mảnh đất đó, Tô Minh Ngọc từng nói với hắn rằng Lục Quế Viên cũng tham gia đấu thầu. Cô cũng nhắc nhở hắn rằng Lý Sùng Khánh là kẻ có thù tất báo, ai dám đắc tội với ông ta đều sẽ bị trả thù không thương tiếc. Trương Dịch không ngờ rằng chỉ vì một mảnh đất trị giá vài trăm triệu, Lý Sùng Khánh lại không tiếc ra mặt đối đầu với hắn. Mảnh đất ở Đại Hạ Vịnh đó không đáng bao nhiêu tiền, chỉ vì nó thôi sao? Trương Dịch tỏ ra không hiểu. Hừ, tôi không để tâm đến mảnh đất đó, nhưng ai trong Nam Quốc này không biết rằng Lục Quế Viên muốn phát triển dự án ở Đại Hạ Vịnh, vậy mà tập đoàn Thịnh Thế các người dám công khai tranh giành với tôi, đây chẳng phải là tát vào mặt tôi sao? Lý Sùng Khánh tức giận nói. À, thì ra là vậy. Trương Dịch gật đầu nhẹ. Nhưng mảnh đất đó vốn không thuộc về các người, tôi chỉ đơn giản là đấu thầu công bằng. Chính các người không có đủ tiền mua đất, lại đi ghi hận người khác, như vậy có hơi mất mặt đấy. Dù sao Lục Quế Viên các người cũng là một trong những công ty bất động sản hàng đầu trong nước. Im miệng, thằng nhóc khốn kiếp, cậu không biết rằng ở Nam Quốc này ai dám chọc vào tôi, Lý Sùng Khánh. Đoạt đất của tôi không nói, còn dám đánh người của tôi, hôm nay tôi sẽ cho cậu biết, mộ phần nhà cậu, tôi nhất định sẽ phá. Lý Sùng Khánh gầm lên đầy hung hãn. Trương Dịch nghe xong lời lẽ ngạo mạn của Lý Sùng Khánh, ánh mắt dần trở nên lạnh lẽo. Cái tên ác bá Lý Sùng Khánh, hắn không xa lạ gì. Từ lâu, Trương Dịch đã biết qua những thông tin về ông ta trên các phương tiện truyền thông. Lý Sùng Khánh là người có chỗ đứng trong giới bất động sản Hoa Hạ, một trong những người tiên phong giàu lên nhờ lĩnh vực này. Lịch sử làm giàu của ông ta chẳng khác nào một chuỗi sự kiện đẫm máu. Trong thời kỳ hỗn loạn, đã có vô số vụ việc liên quan đến việc cưỡng chế giải tỏa nhà cửa, gây ra biết bao đau thương và mất mát. Đến nay, dù đã trở thành ông trùm bất động sản khét tiếng, sức mạnh và sự ngạo mạn của Lý Sùng Khánh càng tăng theo quyền lực và tài sản của ông ta. Được thôi, chúng ta cùng xem ai có thể chơi đến chết ai. Trương Dịch lạnh lùng nói, sau đó thẳng tay tắt máy. Đối với loại người như Lý Sùng Khánh, nói lý lẽ chỉ tốn thời gian. Trương Dịch chỉ muốn xác nhận thái độ của đối phương mà thôi. Nếu lúc này Lý Sùng Khánh chịu mềm mỏng, thừa nhận rằng nhân viên của mình không biết đó là mộ tổ tiên của Trương Dịch, thì hắn có thể bỏ qua mọi chuyện. Thế nhưng, Lý Sùng Khánh lại hành xử ngạo mạn, không xem Trương Dịch ra gì. Vì chuyện đất đai ở Đại Hạ Vịnh mà dám động đến mộ tổ của gia đình hắn, điều này khiến Trương Dịch nổi lên sát ý. Dù vậy, quyết định đối đầu với Lý Sùng Khánh còn vì một lý do sâu xa hơn. Trương Dịch đã ghét cay ghét đắng những ông trùm bất động sản như Lý Sùng Khánh từ rất lâu rồi. Hắn nhớ rõ khi mình vừa tốt nghiệp, giá nhà ở Thiên Hải Thành tuy cao nhưng vẫn ở mức tầm 20.000 đồng mỗi mét vuông ở ngoại thành. Đó là một con số đáng sợ, nhưng nếu cố gắng, hắn vẫn có chút hy vọng mua được một căn nhà cho mình. Nhưng chỉ 5 năm sau, giá nhà đã tăng gấp đôi. Nếu hắn vẫn là một nhân viên kinh doanh bình thường, phấn đấu cả đời cũng chưa chắc mua nổi một căn nhà. Đây là hắn, một người thuộc tầng lớp tinh anh, có kiến thức về tài chính. Còn với phần lớn thanh niên trong nước, tự mình mua nhà trong thành phố đã trở thành điều không tưởng. Thời đại này đã đẩy biết bao thanh niên như Trương Dịch vào hoàn cảnh khốn khổ. Là người từng trải qua khó khăn, Trương Dịch đồng cảm sâu sắc với những người trẻ hiện nay. Hắn căm ghét những kẻ thao túng giá nhà đất, đẩy người dân vào cảnh điêu đứng. Vì vậy, từ lâu hắn đã có ý định hạ gục giá bất động sản. Không phải vì lợi ích cá nhân, mà chỉ vì muốn người trẻ của quốc gia này có một tương lai sáng sủa hơn. Tuy nhiên, hắn biết rằng bất động sản là một ngành vô cùng kiên cố, muốn tác động đến nó không hề dễ dàng. Bởi vậy, dù có ý tưởng, hắn vẫn chưa hành động. Nhưng lần này, vì sự ngông cuồng của Lý Sùng Khánh, hắn quyết định ra tay. Trương Dịch muốn bắt đầu từ Lý Sùng Khánh, đánh một cú đau vào ngành bất động sản trong nước. Đương nhiên, mục tiêu chính của hắn là khiến Lý Sùng Khánh phá sản. Ở cả phương diện cá nhân lẫn công việc, Trương Dịch đều quyết tâm làm chuyện này. Trong khi đó, ở đầu dây bên kia, Lý Sùng Khánh tức giận đến mức định mở miệng chửi rủa, chế giễu Trương Dịch, nhưng không ngờ hắn đã thẳng tay tắt máy. Thằng nhãi con này, dám cúp điện thoại của tao, mày nghĩ mình là cái gì? Trong mắt tao, Lý Sùng Khánh, mày chẳng qua là một thằng may mắn kiếm được chút tiền thôi. Lý Sùng Khánh nổi giận, ném điện thoại xuống bàn. Ông ta lớn tiếng ra lệnh cho thuộc hạ, đi ngay lập tức, liên hệ với bên Linh Cửu huyện, bảo bọn chúng dỡ sạch mộ phần nhà nó cho tao, quan tài cũng phải xốc lên, ném ra đường. Ông ta có gì phải sợ? Lý Sùng Khánh đã làm bất động sản hàng chục năm, tài sản của ông ta đã đạt đến con số kinh khủng, không chỉ là tiền bạc, mà cả quyền lực. Tiền bạc có thể mua được quyền thế, và quyền thế giúp ông ta trở nên bất khả chiến bại.
Đứng sau lưng Lý Sùng Khánh là vô số ông lớn, vì thế mà ông ta có thể ngang nhiên hoành hành trong giới kinh doanh, được mệnh danh là ác bá. Với sự hậu thuẫn vững chắc, việc phá bỏ mộ phần của Trương gia vốn đã nằm trong thỏa thuận hợp pháp giữa ông ta và chính quyền địa phương Linh Cử. Tại trấn Trương gia, Trương Dịch kết thúc cuộc nói chuyện với Lý Sùng Khánh, ánh mắt dần trở nên sắc bén. Hắn ngước nhìn bầu trời, hôm nay trời quang đãng, không một gợn mây, mặt trời chiếu sáng rực rỡ khắp mặt đất. Dân chúng trong trấn Trương gia, người thì lo lắng, người thì vui mừng. Họ nhìn Trương Dịch ngồi trước mộ tổ tiên, cảm thấy như đã tìm được một điểm tựa vững chắc. Lục Quế Viên, mày sẽ biến mất khỏi thế giới này, Trương Dịch nói bình tĩnh nhưng đầy quyết đoán. Nếu người khác nghe được câu nói này, họ chắc chắn sẽ cho rằng Trương Dịch đã hóa điên, dù hắn là tổng giám đốc của tập đoàn Thịnh Thế. Bởi vì Lục Quế Viên là một tập đoàn khổng lồ, nằm trong top 3 công ty bất động sản lớn nhất trong nước. Thực lực mạnh mẽ, hậu thuẫn vững chắc, thậm chí còn mạnh hơn tập đoàn Thịnh Thế rất nhiều. Về tổng tài sản, Lục Quế Viên gấp 3 lần tập đoàn Thịnh Thế. Chưa kể, tập đoàn Thịnh Thế và Lục Quế Viên không cùng ngành nghề, cũng không có phương thức hữu hiệu nào để đánh gục đối phương. Nhưng Trương Dịch biết hắn có thể làm được, bởi hắn nắm giữ Nguyệt Thần một siêu trí tuệ nhân tạo. Trương Dịch lấy điện thoại, tìm số của Tô Minh Ngọc và bấm gọi. Rất nhanh, giọng nói ngọt ngào của Tô Minh Ngọc vang lên từ điện thoại. Trương Dịch, anh đang ở đâu? A Ngọc, anh đang ở quê nhà, em có muốn đến đây một chuyến không? Anh có chuyện rất quan trọng cần bàn với em, Trương Dịch cười nói. Chuyện rất quan trọng, ở tổng bộ tập đoàn, mặt Tô Minh Ngọc bất chợt đỏ lên, đôi chân dài cũng khép lại. Đến nhà anh sao? Tô Minh Ngọc, nữ vương thương trường ở Thiên Hải, lần đầu tiên xuất hiện sự bối rối và hồi hộp. Đúng vậy, đến nhà anh, vì anh sẽ ở đây vài ngày, em qua đây một chuyến đi. Ừ, được thôi, mặt Tô Minh Ngọc càng đỏ ửng, vội vàng đồng ý, trong lòng bắt đầu mong chờ những gì sẽ diễn ra sau đó. Bọn họ cũng ở đây, Trương Dịch bỗng nhiên nói thêm. Bọn họ, Tô Minh Ngọc nhíu mày thắc mắc. Nhưng ngay lập tức, cô hiểu ra ý của Trương Dịch. Ánh mắt của cô đờ đẫn lại, anh nói, những người khác là, bạn gái khác của anh sao? Cô khẽ thở dài. Tô Minh Ngọc là một người phụ nữ rất thông minh, cô đã sớm biết về những mối quan hệ xung quanh Trương Dịch. Chỉ cần nhìn vào biệt thự của Trương Dịch, nơi có đến 50 cô hầu gái trẻ trung xinh đẹp, cô cũng đủ biết hắn không chỉ có mình cô. Tuy nhiên, vì Trương Dịch chưa từng đề cập đến, cô cũng khôn ngoan mà không hỏi đến. Ít nhất, khi ở bên cạnh hắn, cô biết mình là người giúp đỡ hắn nhiều nhất. Thực tế là Trương Dịch tin tưởng và coi trọng cô nhất. Nếu không, sao hắn lại giao cả một tập đoàn lớn như vậy cho cô quản lý chứ? Em biết rồi, em sẽ lập tức qua đó, Tô Minh Ngọc đáp. Trương Dịch mỉm cười nhạt, hắn hiểu rõ với một người kiêu hãnh như Tô Minh Ngọc, việc phải đối mặt với những chuyện như thế này sẽ khiến cô không thoải mái. Dù sao, cô là một người phụ nữ vô cùng kiêu ngạo và tự tôn. Thế nhưng, chuyện này sớm muộn gì cũng phải đối mặt, nên hắn chọn cách giải quyết rõ ràng ngay từ bây giờ. Với sự thông minh của Tô Minh Ngọc, cô chắc chắn đã đoán ra rằng hắn có những mối quan hệ khác. Vậy thì tốt, anh sẽ ở quê nhà, đợi em. Một lát nữa anh sẽ gửi địa chỉ cho em. Có lẽ em sẽ có chút mong chờ, bởi vì khi em đến đây, anh sẽ nói cho em một điều cực kỳ bất ngờ, Trương Dịch nói với giọng đầy bí ẩn. Cái gì? Tô Minh Ngọc thoáng kinh ngạc, định hỏi thêm, nhưng Trương Dịch đã nhanh chóng cúp máy. Khóe miệng cô nhếch lên, lại thích giở trò thần bí với mình. Dù vậy, cô vẫn nhanh chóng đứng dậy và gọi cho thư ký Tiểu Điền bên ngoài, chuẩn bị trực thăng cho tôi cần đi ngay bây giờ. À, đúng rồi, Giai Giai vừa xin nghỉ về nhà, cô gọi điện cho cô ấy giúp tôi, bảo tôi sẽ đưa cô ấy về. Trương Dịch cúp máy xong, trong lòng hắn đã vạch ra kế hoạch sơ bộ. Tuy nhiên, các bước cụ thể vẫn phải giao cho Tô Minh Ngọc thực hiện. Hắn bước đến bên đường, nhìn chiếc siêu xe đua Pagani đắt tiền của mình, rồi thở dài một hơi. Tử Hào, cậu hãy dẫn hắn em ở lại đây trông chừng. Phối hợp với chính quyền Linh Cử huyện, không cho phép ai đụng đến dù chỉ một viên đá. Trương Dịch dặn dò Lưu Tử Hào. Hắn đã liên hệ với Vu Phượng Cử, chính quyền Linh Cử huyện chắc chắn sẽ phối hợp để trì hoãn tiến độ thi công của Lục Quế Viên. Tuy nhiên, điều đó không có nghĩa hắn có thể đứng ngoài quan sát, bởi qua giọng điệu của Lý Sùng Khánh, hắn biết đối phương không coi chính quyền địa phương ra gì. Vì thế, Trương Dịch cần phải có người của mình túc trực tại đây. Lưu Tử Hào cười lớn, công tử cứ yên tâm. Có bọn tôi ở đây, đừng nói đến một viên đá, ngay cả một hạt cát cũng không ai động vào được. Trương Dịch gật đầu hài lòng, vậy thì tốt, chuyện này giao cho các cậu. Nói xong, hắn liếc nhìn thư ký Ngô đang đứng cách đó không xa, vẻ mặt nịnh nọt. Thư ký Ngô cảm thấy vô cùng hả hê khi thấy Trương Dịch đánh Châu Vĩ tơi bời, nhưng đồng thời cũng không khỏi kinh ngạc, không ngờ Trương Dịch, một tổng giám đốc, lại tự mình ra tay như vậy. Trong lòng ông ta, sự kính nể đối với Trương Dịch càng tăng lên.
Trương Dịch mỉm cười với thư ký Ngô, "Thư ký Ngô, người của tôi sẽ ở lại đây hỗ trợ, nếu có vấn đề gì, hắn cứ nói thẳng." Thư ký Ngô vội vàng gật đầu, cúi người cười nói, "Tổng giám đốc Trương nói quá lời rồi, chúng ta đều đang phối hợp công tác với nhau thôi." Trương Dịch mỉm cười, sau đó mở cửa xe và lái xe trở về huyện thành. Hắn không ngờ rằng khi đến bệnh viện, Tô Minh Ngọc đã sớm mang theo Trương Giai Giai đến nơi. Khi nhìn thấy chiếc trực thăng đậu trên tầng cao nhất của bệnh viện, hắn liền hiểu ngay lý do. Cái này còn phong cách hơn cả lái siêu xe nữa, Trương Dịch mỉm cười tự nhủ. Bước vào bệnh viện, Trương Dịch thấy Tô Minh Ngọc và Trương Giai Giai đã có mặt trong phòng bệnh, đang ngồi cùng với bố mẹ hắn. Mẹ hắn, chị cả và cả Đồng Tiểu Đại, Vương Kelly cũng đang ở đó. Trương Giai Giai ngồi bên giường bệnh, còn Tô Minh Ngọc đứng bên cạnh, chiếm vị trí tốt nhất trong phòng. Sự hiện diện của cô quá mạnh mẽ, khiến cho những người khác tự động nhường chỗ. Mặc dù Vương Kelly là con gái nuôi của bố mẹ Trương Dịch, nhưng khi nhìn thấy Tô Minh Ngọc, cô vẫn không dám chiếm chỗ, phải rút lui sang một bên. Đồng Tiểu Đại thì vốn là fan hâm mộ của Tô Minh Ngọc, nên tất nhiên cũng đứng sang một bên, bày tỏ sự tôn trọng. Tô Minh Ngọc mỉm cười chào hỏi mọi người một cách tự nhiên và thân thiện, không có chút nào tỏ ra kiêu ngạo hay thù hằn. Điều này khiến Vương Kelly và Đồng Tiểu Đại không khỏi cảm thán, không hổ danh là nữ vương giới kinh doanh của thành phố Thiên Hải. Người vui vẻ nhất chắc chắn là bố mẹ Trương Dịch và chị cả của hắn. Nhìn thấy bạn gái của Trương Dịch ai nấy đều xinh đẹp, họ cảm thấy vô cùng tự hào về hắn. "Trương Dịch, anh đến rồi." Tô Minh Ngọc cười tươi khi nhìn thấy hắn. Trương Giai Giai cũng quay lại nhìn hắn, nhưng ánh mắt hơi tức giận, cô rõ ràng không hài lòng. Trong lòng Trương Giai Giai, chỉ có Tô Minh Ngọc mới xứng đáng làm chị dâu của cô. Trương Dịch cười trừ, hắn biết rõ suy nghĩ của Trương Giai Giai. Không thể phủ nhận, cô em gái của hắn đã bị Tô Minh Ngọc thu hút hoàn toàn, coi cô như thần tượng. "Qua đây một chút, anh có chuyện quan trọng cần bàn với em." Trương Dịch vẫy tay gọi Tô Minh Ngọc ra ngoài. Với nhiều người xung quanh thế này, không tiện để hắn nói những chuyện quan trọng. Tô Minh Ngọc khẽ cười, rồi nhẹ nhàng quay sang bố của Trương Dịch, "Chú Trương, con ra ngoài một lát, chú nghỉ ngơi tốt nhé." Trương Đại Dân vui vẻ gật đầu, "Được rồi, các cháu cứ làm việc của mình đi." Tô Minh Ngọc sau đó quay người và rời khỏi phòng bệnh với dáng vẻ tự tin, duyên dáng. Trương Dịch đi theo, cả hai đều im lặng quan sát nhau. Sau một hồi, Trương Dịch bất ngờ nói, "Đi thôi, anh đã hứa sẽ cho em một bất ngờ, chúng ta qua phòng bên cạnh nói chuyện." Tô Minh Ngọc với vẻ tò mò liền theo hắn vào văn phòng của viện trưởng gần đó. Trong suốt cuộc trò chuyện, Trương Dịch không nhắc một lời nào về Đồng Tiểu Đại hay Vương Kelly, và Tô Minh Ngọc cũng không hỏi, cô chỉ tập trung vào chuyện chính. "Em có biết nguyên nhân thực sự của sự việc lần này là gì không?" Trương Dịch trực tiếp hỏi. Tô Minh Ngọc khẽ nhíu mày, cô đã nghe nói về việc bố Trương Dịch nhập viện, thậm chí còn biết đến việc ông bị ung thư giai đoạn cuối nhưng đã được điều trị. Khi nghe Trương Dịch hỏi, cô liền trả lời, "Anh đang nói đến chuyện của Lục Quế Viên phải không? Chị gái anh có kể sơ qua, mọi chuyện có vẻ phức tạp." "Ồ," Trương Dịch tò mò hỏi. "Phức tạp thế nào?" Hắn hỏi thêm. Tô Minh Ngọc khẽ gật đầu, sau đó kể lại một số sự kiện từ vài năm trước. "Anh đừng quên rằng tập đoàn Thịnh Thế trước đây từng giàu lên nhờ bất động sản. Mặc dù không sớm như Lục Quế Viên, nhưng thời điểm đó chúng ta cũng là một trong những công ty bất động sản lớn của tỉnh Giang Nam. Điều này không tránh khỏi việc sinh ra mâu thuẫn với Lục Quế Viên." Cô cười nhẹ, "Anh biết rồi đấy, đồng nghiệp thì thường là đối thủ. Cả hai đều làm bất động sản, thế nào cũng sẽ có xung đột trong việc đấu thầu đất đai." Trương Dịch suy nghĩ một lúc, rồi đáp, "Nói cách khác, chúng ta đã gây thù oán với Lục Quế Viên từ thời đó. Về sau, Thịnh Thế thua trong cuộc cạnh tranh bất động sản với Lục Quế Viên, nên mới chuyển sang các lĩnh vực khác. Hiện tại, mảng bất động sản của Thịnh Thế chỉ giới hạn ở tỉnh Giang Nam, chủ yếu tập trung ở thành phố Thiên Hải và các khu vực lân cận. Điều đó cho thấy rằng trước kia họ đã thất bại trong mảng này. Và đó cũng có nghĩa là Thịnh Thế đã từng bị Lục Quế Viên đánh bại." Tô Minh Ngọc nhẹ gật đầu, "Đúng vậy, chính là như thế. Trước đây, Thịnh Thế thất bại trước Lục Quế Viên, nếu không chúng ta đã không phải nghĩ đến việc chuyển hướng. Thực ra, bất động sản từng là ngành kinh doanh chính của tập đoàn Thịnh Thế." Trương Dịch đã từng nghe nói về chuyện này, liền khẽ gật đầu. "Giờ thì anh đã hiểu vì sao Lý Sùng Khánh lại đối đầu với tôi chỉ vì một mảnh đất ở Đại Hạ Vịnh." Tô Minh Ngọc cau mày, "Thực ra khi chúng ta mua Đại Hạ Vịnh, em đã lường trước được vấn đề này, nhưng không ngờ họ lại phản ứng dữ dội đến vậy." Trương Dịch mỉm cười, lắc đầu, "Ha ha, nếu họ đã có thái độ như thế, thì không còn cách nào khác ngoài việc đối đầu. Ngoại trừ đối mặt, chúng ta còn biện pháp nào nữa đâu." Nét mặt hắn tràn đầy sự tự tin, không hề lo lắng dù đối thủ là một trong 3 công ty bất động sản lớn nhất cả nước. Nghe vậy, Tô Minh Ngọc không khỏi lo lắng, anh thực sự muốn đối đầu với Lục Quế Viên sao? Nhưng tiến vào lĩnh vực bất động sản lúc này không phải là một bước đi sáng suốt.
Thời kỳ bất động sản đem lại lợi nhuận khủng khiếp đã qua. Ngay cả những ông lớn như Lục Quế Viên cũng bắt đầu mở rộng hoạt động đến các thành phố hạng 2 và dưới. Nếu không, họ sẽ không cần phải lấy đất ở những nơi xa xôi như huyện Linh Cừ. Tô Minh Ngọc tiếp tục, hơn nữa, quy mô của Lục Quế Viên hiện nay quá lớn, không dễ dàng để lay chuyển họ, có thể nói, đối phó với họ thậm chí còn khó hơn cả Amazon. Amazon là doanh nghiệp nước ngoài, chính quyền vẫn có thể hỗ trợ chúng ta. Nhưng Lục Quế Viên thì khác, sau lưng họ có quá nhiều lợi ích liên kết. Muốn lật đổ họ, anh sẽ phải đối mặt với rất nhiều rào cản. Lời nói của Tô Minh Ngọc rất khéo léo, nhưng cô không thể nói thẳng rằng quy mô kinh tế của Lục Quế Viên vượt xa khả năng của tập đoàn Thịnh Thế. Nếu thực sự liều lĩnh đối đầu, khả năng lớn nhất là Thịnh Thế sẽ cạn kiệt nguồn lực và chỉ đổi lại việc gây tổn thất cho Lục Quế Viên mà thôi. Trương Dịch mỉm cười hỏi ngược lại, ai nói anh muốn tiến vào bất động sản? Tô Minh Ngọc ngạc nhiên, hả? Nhưng nếu không tiến vào bất động sản, làm sao anh có thể đối phó với Lục Quế Viên? Trương Dịch hít một hơi sâu, đứng dậy khỏi ghế sofa, tiến đến bên cửa sổ và nhìn ra những tòa cao ốc mọc lên. 5 năm trước, huyện Linh Cừ chưa có những tòa nhà này. Chúng đều được các doanh nghiệp bất động sản xây dựng trong vài năm gần đây, trong đó có Lục Quế Viên, và họ cũng nhận thầu nhiều công trình lớn. Dù những tòa nhà này đã làm cho thành phố trông đẹp đẽ hơn, nhưng giá nhà cũng ngày càng tăng cao. Em có tin được không, một huyện nghèo xa xôi như Linh Cừ mà giá nhà đã lên đến hơn 7.000 đồng mỗi mét vuông. Còn nhà gần trường học, giá đã vượt qua cả 10.000 đồng. Mức lương trung bình của người dân nơi đây chưa đến 2.000 đồng mỗi tháng, vậy mà giá nhà lại đắt đỏ như vậy. Trong 7, 8 huyện nhỏ như thế này, tình hình còn tệ hơn nhiều ở các thành phố lớn. Trương Dịch không có ý định tiến vào bất động sản vì hắn biết kiếm tiền từ bất động sản là một chuyện, nhưng hắn không muốn gây thêm khó khăn cho giới trẻ. Nếu giới trẻ mất hết hy vọng, tương lai của quốc gia và dân tộc sẽ ở đâu? Trương Dịch chậm rãi nói. Hắn muốn cho thế hệ trẻ một tương lai an toàn và ổn định. Giọng hắn tuy nhẹ nhàng nhưng lại chứa đựng quyết tâm không thể lay chuyển. Tô Minh Ngọc kinh ngạc trước lời nói của Trương Dịch. Nếu người khác nói những lời này, cô sẽ coi đó là khoác lác. Nhưng khi nghe từ miệng Trương Dịch, cô lại hoàn toàn tin tưởng. Bởi hắn đã từng tạo nên kỳ tích, đánh bại Amazon và đưa Taobao trở thành thương hiệu thương mại điện tử hàng đầu trong nước. Anh định làm gì? Tô Minh Ngọc hỏi, ánh mắt tràn đầy hứng thú và khát khao. Anh dự định phát triển mô hình thuê nhà dài hạn. Trương Dịch trả lời mà không chút do dự. Tô Minh Ngọc cau mày, thuê nhà dài hạn, nhưng mô hình này có liên quan gì đến bất động sản? Người dân trong nước vẫn thích sở hữu nhà hơn là đi thuê. Hơn nữa, thị trường thuê nhà dài hạn hiện nay đang gặp nhiều khó khăn, với rất nhiều vụ bê bối và vấn đề nghiêm trọng. Trương Dịch lắc đầu, anh không định làm thuê nhà dài hạn theo kiểu đó. Thay vào đó, anh sẽ mua lại những căn nhà có sẵn và cho thuê dài hạn với điều kiện đặc biệt. Nhìn thấy Tô Minh Ngọc vẫn còn bối rối, Trương Dịch kiên nhẫn giải thích thêm. Đơn giản là, anh sẽ mua lại hàng loạt căn nhà trên khắp cả nước, tập trung chủ yếu vào những khu vực do Lục Quế Viên phát triển. Sau đó, anh sẽ cho người khác thuê. Như em đã nói, người dân thích sự ổn định. Vậy thì anh sẽ đưa ra một điều kiện, một khi hợp đồng thuê bắt đầu, chỉ cần người thuê không vi phạm các điều khoản trong hợp đồng, họ sẽ có thể thuê mãi mãi. Đôi mắt Tô Minh Ngọc mở to vì kinh ngạc, sau đó cô không kiềm chế được đứng bật dậy. Ý anh là dùng quyền sở hữu để đổi lấy quyền cư trú. Nỗi sợ lớn nhất của người thuê nhà là bị đuổi ra bất kỳ lúc nào. Nhưng nếu điều khoản này được áp dụng, tập đoàn Thịnh Thế hứa hẹn rằng chỉ cần người thuê luôn thanh toán đầy đủ tiền nhà và tuân thủ các quy định an toàn, họ sẽ có thể ở mãi mãi mà không bị đuổi đi. Với điều đó, liệu còn ai cần mua nhà nữa? Nếu kế hoạch này được thực hiện, nó sẽ là một cú sốc lớn đối với thị trường bất động sản. Ý tưởng của Trương Dịch xuất phát từ những quy định về thuê nhà ở nước ngoài. Ở một số quốc gia, chủ nhà không thể đuổi người thuê nếu họ không vi phạm hợp đồng và trả tiền đúng hạn. Đó là lý do tại sao nhiều gia đình ở nước ngoài chọn thuê nhà thay vì mua. Nhưng chúng ta lấy đâu ra nhiều tiền để mua nhà như vậy? Tô Minh Ngọc đặt ra câu hỏi quan trọng. Lục Quế Viên có nhà trải dài khắp cả nước. Ngay cả khi hắn có 50 tỷ hay thậm chí 500 tỷ đồng, thì khả năng bao phủ khu vực của anh vẫn rất hạn chế. Hơn nữa, loại đầu tư này có thể mất hàng chục năm mới thu hồi vốn. Khi Trương Dịch trình bày ý tưởng táo bạo của mình, ngay cả Tô Minh Ngọc cũng phải sững sờ. Tuy nhiên, kế hoạch đầy lý tưởng này lại có một điểm yếu chí mạng, đó là nó cần một nguồn vốn khổng lồ. Hơn nữa, việc thu hồi vốn sẽ mất rất nhiều thời gian, ít nhất là vài chục năm. Nói cách khác, khởi động dự án này không chỉ cực kỳ khó khăn mà còn mang lại hiệu quả chậm và đòi hỏi sự đầu tư lớn mà không có lãi ngay lập tức. Nếu ai đó thực sự muốn thực hiện kế hoạch này, điều đó chẳng khác gì làm từ thiện. Nghe câu hỏi của Tô Minh Ngọc, Trương Dịch chỉ mỉm cười, vì hắn đã đoán trước rằng cô sẽ hỏi điều này. Hắn nói, vấn đề về tiền bạc, thực ra không khó giải quyết đâu. Em biết bệnh tình của cha anh, đúng không? Tô Minh Ngọc gật đầu,
trong lòng tự hỏi liệu chuyện này có liên quan gì đến kế hoạch của Trương Dịch. Em nghe chị cả nói, bác trai bị ung thư gan giai đoạn cuối, nhưng anh đã tìm được loại thuốc nào đó để làm dịu. Loại thuốc đó từ đâu mà có? Không chỉ là làm dịu, mà là chữa trị hoàn toàn. Chỉ vài ngày nữa, cha anh sẽ khỏe lại như người bình thường, Trương Dịch giải thích. Loại thuốc đó hiện tại đang được sản xuất bởi công ty sinh học tại Đại Hạ Vịnh. Hắn quay người lại, dựa vào khung cửa sổ, mỉm cười nhìn Tô Minh Ngọc. Em thử đoán xem, nếu loại thuốc này được sản xuất đại trà, anh sẽ kiếm được bao nhiêu tiền? Đôi mắt Tô Minh Ngọc lộ rõ sự kinh ngạc. Một loại thuốc có thể chữa trị ung thư giai đoạn cuối. Nếu thuốc này được tung ra thị trường, nó sẽ mang lại hy vọng sống cho hàng triệu bệnh nhân ung thư trên toàn thế giới. Ung thư được coi là sát thủ sinh mệnh, mỗi năm có gần chục triệu người trên toàn cầu tử vong vì căn bệnh này. Nếu Trương Dịch có thể sản xuất đại trà loại thuốc này, công ty sinh học của hắn sẽ trở thành thương hiệu hàng đầu thế giới trong ngành dược phẩm chữa bệnh. Số tiền hắn có thể kiếm được từ đó gần như không thể đếm xuể. Tin tức về loại thuốc này sẽ sớm được công bố và cả thế giới sẽ biết rằng công ty của anh đã tìm ra cách chữa trị ung thư giai đoạn cuối. Đến lúc đó, em nghĩ anh còn phải lo về tiền bạc nữa sao? Trương Dịch cười hỏi. Tô Minh Ngọc cảm nhận được một làn sóng lớn dâng trào trong lòng mình, ngực cô không ngừng rung lên vì xúc động. Nếu là thật, anh sẽ trở thành người giàu nhất thế giới. Nhưng, anh thực sự muốn dùng số tiền đó để đầu tư vào bất động sản sao? Cô hỏi với vẻ không chắc chắn. Dù anh có được danh tiếng tốt, nhưng ngoài ra, anh có thể sẽ chẳng nhận được gì cả. Trương Dịch mỉm cười, giang tay ra đầy vẻ bất cần. Anh còn cần thêm gì nữa? Tiền tài và địa vị anh đã có đủ, nếu có thể để lại một di sản muôn đời, chẳng phải còn tốt hơn sao? Vậy nên, từ giờ em hãy bắt đầu giúp anh tìm mua nhà đi. Trương Dịch tiếp tục. Hiện nay các thành phố lớn đang xây nhà điên cuồng, nhưng tỷ lệ nhà bỏ trống vẫn rất cao. Mua nhà quy mô lớn không phải là việc quá khó khăn, đặc biệt khi mua xỉ. Trước tiên em hãy tập trung vào những nơi Lục Quế Viên đang phát triển dự án. Chúng ta sẽ bắt đầu từ đó, đối thủ đầu tiên mà anh muốn đánh chính là họ. Ánh mắt Trương Dịch lóe lên một tia sắc lạnh. Một khi người dân biết rằng họ có thể thuê nhà vĩnh viễn, liệu họ còn muốn mua nhà nữa không? Người giàu có thể không quá quan tâm, nhưng đa số người bình thường chắc chắn sẽ đổ xô vào thuê nhà. Tô Minh Ngọc nhẹ gật đầu, cảm giác mình lại một lần nữa cùng Trương Dịch chèo lái con thuyền lớn, mở ra một kỷ nguyên mới. Không còn nghi ngờ gì nữa, nếu kế hoạch của Trương Dịch thành công, nó sẽ gây ra một cơn địa chấn khổng lồ trên toàn quốc, tạo ra cú sốc mạnh mẽ cho ngành bất động sản. Một khi sự việc này được thực hiện, Trương Dịch sẽ trở thành vị cứu tinh trong mắt hàng triệu thanh niên không có khả năng mua nhà. Nhưng điều này cũng chắc chắn sẽ khiến hắn đắc tội với rất nhiều người, đặc biệt là các ông trùm bất động sản và những người đầu cơ. Đây là một công việc vĩ đại nhưng cũng đầy thách thức. Tô Minh Ngọc cảm thấy nhiệt huyết dâng trào, quên cả việc lo nghĩ về những người phụ nữ bên cạnh Trương Dịch, nhanh chóng bắt tay vào sắp xếp cho đội ngũ của mình điều tra thị trường bất động sản tại các thành phố lớn. Trong khi đó, Trương Dịch cũng không ngồi yên. Hắn mở tài khoản Weibo cá nhân, sử dụng tài khoản chính thức của mình với tư cách là tổng giám đốc tập đoàn Thịnh Thế để đăng tải một thông báo quan trọng. Một khi đã quyết định ra tay, hắn sẽ không để cho đối thủ có cơ hội phản ứng kịp thời. Chỉ sau một ngày thông báo của hắn được đăng tải, số lượng khách hàng đến mua nhà tại các văn phòng bán hàng của Lục Quế Viên đã giảm đi đáng kể. Mục tiêu cuối cùng của Trương Dịch là khiến cho toàn bộ dự án của Lục Quế Viên không còn ai muốn mua nhà. Chỉ trong 5 phút, một bài viết ngắn gọn và rõ ràng đã được Trương Dịch đăng tải trên Weibo, nhanh chóng gây chấn động trên mạng xã hội. Với tên tuổi của Trương Dịch, bài đăng này ngay lập tức thu hút sự chú ý của mọi người. Tập đoàn Thịnh Thế và Trương Dịch không còn xa lạ gì với công chúng. Hắn là người sáng lập Taobao, đánh bại Amazon và trở thành người đứng đầu trong lĩnh vực thương mại điện tử tại Trung Quốc. Trong năm qua, tên tuổi Trương Dịch xuất hiện liên tục trên các phương tiện truyền thông, thậm chí còn có tầm ảnh hưởng quốc tế. Vì vậy, tài khoản Weibo của hắn có hơn 2 triệu người theo dõi, mặc dù không nhiều như các ngôi sao nổi tiếng với hàng chục triệu fan, nhưng tất cả đều là những người thực sự quan tâm đến hắn. Vì thế, khi bài đăng này được tung ra, nó ngay lập tức tạo ra làn sóng lớn trên mạng xã hội. Nội dung bài viết như sau. Từ hôm nay, tôi Trương Dịch chính thức tuyên bố sẽ đầu tư một khoản tiền lớn để tấn công vào thị trường bất động sản trong nước. Mục tiêu của tôi là giúp người trẻ có một mái nhà ổn định, để họ không mất đi hy vọng về tương lai của đất nước và dân tộc. Để đảm bảo tính chân thực, tôi mời toàn thể cộng đồng mạng giám sát, chỉ khi giá nhà giảm, tôi mới dừng tay. Dù nội dung bài viết không tiết lộ cụ thể cách thức Trương Dịch sẽ thực hiện, nhưng chỉ với lời tuyên bố này, hắn đã tạo ra sự chấn động mạnh mẽ trong xã hội. Thị trường bất động sản là vấn đề được quan tâm trên toàn quốc. Giới trung lưu trở xuống, ai mà không đau đầu vì chuyện mua nhà. Để mua được một căn nhà, không ít người phải gom góp tiền của cả gia đình, thậm chí cả đời sống trong nợ nần. Vì vậy,
Người trẻ vô cùng căm ghét giá nhà quá cao và luôn mong muốn có ai đó đứng lên thay đổi hiện trạng này. Ban đầu, mong muốn đó chỉ là một giấc mơ, vì thị trường bất động sản quá lớn và không ai có thể lay chuyển. Nhưng khi Trương Dịch, một doanh nhân hàng đầu trong nước, tuyên bố ra tay, không ít người đã bắt đầu hy vọng. Việc Trương Dịch đăng tải bài viết trên Weibo đã gây ra một làn sóng thảo luận sôi nổi trên mạng. Nhiều người đã từng lên tiếng về việc cần phải chấn chỉnh thị trường bất động sản, từ các chuyên gia, giáo sư cho đến những ông chủ ngành khác. Họ đều lên án mạnh mẽ việc giá nhà quá cao đã khiến giới trẻ mất đi động lực phấn đấu, khiến họ rơi vào thời kỳ mà mong muốn và ước mơ dần tắt lụi. Tuy nhiên, dù lời nói có hoa mỹ đến đâu thì cũng chỉ dừng lại ở mức khẩu hiệu. Không ai thực sự đứng ra hành động, không phải vì họ không muốn, mà vì họ không thể. Ngành bất động sản hiện tại là một trong những trụ cột của nền kinh tế, ảnh hưởng trực tiếp đến GDP quốc gia, ai dám đụng vào. Nhưng việc một người như Trương Dịch, thông qua Weibo, công khai tuyên bố sẽ đánh mạnh vào ngành bất động sản, quả thực là lần đầu tiên trong lịch sử. Cư dân mạng vô cùng phấn khích, chia sẻ bài viết của hắn với tốc độ chóng mặt và để lại nhiều bình luận sôi nổi dưới bài viết. Tổng giám đốc Trương thật uy vũ, tôi đang chờ đợi ngày giá nhà giảm xuống. Nhiều người chỉ nói miệng mà không làm, nhưng Tổng giám đốc Trương nếu làm được, tôi sẽ ủng hộ anh cả đời. Tôi tin tưởng Tổng giám đốc Trương, anh ấy đánh bại được Amazon thì cũng có thể đánh bại giá nhà cao chót vót. Tổng giám đốc Trương, hàng trăm triệu người không thể mua nhà đang đứng sau lưng anh, cố lên. Phần lớn các bình luận dưới bài viết đều ủng hộ Trương Dịch. Tuy nhiên, vẫn có một số người nghi ngờ và mỉa mai. Ha ha, hắn ta nghĩ mình nhiều tiền lắm sao? Muốn đánh đổ bất động sản, đổ hết tiền vào cũng không đủ. Lại thêm một người chỉ biết nói mà không làm, mượn chuyện bất động sản để tạo sự chú ý. Mặc dù tôi thích Trương Dịch, nhưng lần này tôi không tin hắn ta làm được. Sự nghi ngờ cũng dễ hiểu, bởi vì bất động sản là ngành quá lớn, liên quan đến phạm vi toàn quốc và vô số tiền bạc. Trong hơn một thập kỷ qua, không biết bao nhiêu người đã làm giàu từ bất động sản, nhưng cũng không ít gia đình ngập trong nợ nần. Việc thay đổi hiện trạng của một ngành lớn như vậy bằng sức mạnh của một cá nhân hoặc một công ty là điều gần như không tưởng. Dù vậy, phần lớn cư dân mạng vẫn rất ủng hộ Trương Dịch, bởi vì hắn là người duy nhất công khai lên tiếng từ một vị trí đỉnh cao trong giới kinh doanh. Tin tức về bài viết của Trương Dịch lan truyền nhanh chóng trên các diễn đàn và phương tiện truyền thông chỉ trong nửa ngày, trở thành chủ đề nóng hổi trên mạng. Sự kiện này cũng thu hút sự chú ý của nhiều ông trùm trong ngành bất động sản. Tuy nhiên, khi họ nhìn vào, không ai thực sự coi trọng sự kiện này. Họ cho rằng đó chỉ là một lời tuyên bố rỗng tuếch. Lý Sùng Khánh thậm chí còn công khai bình luận dưới bài viết của Trương Dịch, hắn có bao nhiêu tiền, cùng lắm cũng chỉ mua được vài mảnh đất trống mà thôi, đánh vào bất động sản, đừng mơ. Bình luận của Lý Sùng Khánh lại một lần nữa gây sóng gió. Là chủ tịch của Lục Quế Viên, một trong những công ty bất động sản lớn nhất cả nước, lời nói của ông ta có trọng lượng cực lớn trong ngành. Sự đối đầu công khai giữa Lý Sùng Khánh và Trương Dịch lập tức thu hút sự chú ý của rất nhiều người. Câu nói hắn có bao nhiêu tiền, cũng chỉ mua được vài mảnh đất trống mà thôi, khiến nhiều người cảm thấy lo lắng và tuyệt vọng. Đúng vậy, dù Trương Dịch có giàu đến đâu, liệu hắn có thể chống lại cả ngành bất động sản toàn quốc không? Đáp lại, Trương Dịch cũng nhanh chóng trả lời Lý Sùng Khánh, chúng ta hãy cùng chờ xem, mục tiêu đầu tiên mà tôi muốn đánh vào chính là Lục Quế Viên của các người. Cuộc đấu khẩu giữa hai bên lập tức khiến mạng xã hội bùng nổ. Vô số người hâm mộ và những người trẻ không đủ tiền mua nhà bắt đầu kỳ vọng, háo hức chờ đợi diễn biến tiếp theo. Mặc dù họ đã từng từ bỏ hy vọng mua nhà ở các thành phố lớn, nhưng lần này, một tia hy vọng nhỏ nhoi lại nhen nhóm trong lòng họ. Bởi vì Trương Dịch đã từng tạo nên những kỳ tích không tưởng. Sau khi đáp trả Lý Sùng Khánh, Trương Dịch tắt điện thoại. Hắn biết bài đăng của mình sẽ leo lên top tìm kiếm, nhưng không quá bận tâm vì chuyện đó. Chỉ cần tạo được tác động dư luận là đủ. Đúng lúc này, Trương Dịch nghe thấy âm thanh ồn ào từ phía dưới bệnh viện. Hắn mở cửa sổ nhìn xuống, thấy đám đông phóng viên đang bao vây cổng chính bệnh viện. Tốc độ này cũng nhanh thật, Trương Dịch mỉm cười. Ở cổng bệnh viện, hơn chục phóng viên đã tụ tập, yêu cầu gặp viện trưởng và Trương Dịch. Viện trưởng Trịnh Hạc Xuân dẫn theo một nhóm bác sĩ chuyên gia bước ra, đối mặt với các phóng viên với vẻ tự tin. Mọi người, xin chào, tôi là Trịnh Hạc Xuân, viện trưởng Bệnh viện Nhân dân huyện Linh Cừ. Các phóng viên liên tục giơ micro về phía ông. Thưa viện trưởng Trịnh, có thông tin cho rằng bệnh viện của các ông đã chữa trị thành công một bệnh nhân ung thư gan giai đoạn cuối. Điều này có đúng không? Một nữ phóng viên đặt câu hỏi. Viện trưởng Trịnh cười đầy tự hào, đúng vậy, đó là sự thật. Tại Bệnh viện Nhân dân huyện Linh Cừ của chúng tôi đã chứng kiến trường hợp đầu tiên trên thế giới hồi phục từ ung thư gan giai đoạn cuối. Thành công này có liên quan mật thiết đến sự chăm sóc tận tình của bệnh viện chúng tôi. Các phóng viên lập tức trở nên phấn khích, liên tục đặt câu hỏi. Vậy ai là bác sĩ điều trị cho bệnh nhân đó? Chúng tôi có thể gặp người bệnh không?
Viện trưởng Trịnh và nhóm bác sĩ bỗng nhiên cảm thấy ngượng ngùng. Họ đâu phải là người điều trị thành công cho bệnh nhân này. Nếu có khả năng, chúng tôi đã sớm trở thành bác sĩ hàng đầu ở các bệnh viện lớn tại thủ đô rồi, ông thầm nghĩ. Sau đó, ông ho nhẹ, chúng tôi không tiện tiết lộ chi tiết về phương pháp điều trị. Tuy nhiên, phần lớn công lao thuộc về một loại thuốc mới có thể chữa trị ung thư gan giai đoạn cuối, đang được sản xuất tại công ty dược phẩm sinh học của Trương Dịch. Ông còn lấy ra một tấm X-quang để minh chứng. Đây là kết quả chụp X-quang hôm nay, các bạn có thể thấy tế bào ung thư đã ngừng lan rộng và thậm chí giảm đi hơn 1/3. Nếu mọi việc tiếp tục theo tiến độ này, bệnh nhân sẽ hoàn toàn bình phục trong 2 ngày tới. Viện trưởng Trịnh phấn khích giơ tay lên, nói lớn, tôi rất vui mừng tuyên bố với cả thế giới rằng nhân loại đã chiến thắng ung thư gan giai đoạn cuối. Đây là một bước tiến vượt bậc của ngành y học toàn cầu. Đứng từ trên lầu, Trương Dịch không thể nhịn cười. Lão già này, đúng là biết cách khoe mẽ, hắn cười thầm. Dù vậy, hắn không quá bận tâm, miễn là kết quả cuối cùng thuộc về hắn, những chuyện nhỏ như thế này hắn có thể bỏ qua. Dược phẩm và lợi nhuận đều nằm trong tay hắn, và đó mới là điều quan trọng nhất. Cuộc phỏng vấn trước cổng Bệnh viện Nhân dân thực ra là một màn tự dàn dựng của viện trưởng Trịnh Hạc Xuân. Ông cố ý thả tin tức để thu hút giới truyền thông, sau đó chuẩn bị kỹ lưỡng để tiếp nhận phỏng vấn, mong muốn nâng cao danh tiếng của bệnh viện. Tuy nhiên, các phóng viên chẳng mấy hứng thú với những lời tự biên tự diễn của Trịnh viện trưởng. Chúng tôi muốn gặp trực tiếp bệnh nhân và xin hỏi công ty nào đã cung cấp loại dược liệu này, Ryan Bắc hay Soplan? Một phóng viên hỏi. Khụ khụ, vì bảo vệ quyền riêng tư của bệnh nhân, hiện tại chúng tôi không thể đáp ứng yêu cầu này. Còn về công ty sản xuất thuốc, chúng tôi cần có sự đồng ý của họ mới có thể công khai, Trịnh viện trưởng ấp úng đáp lời. Nhưng các phóng viên không dễ bỏ qua. Viện trưởng Trịnh, ông mời chúng tôi đến đây không phải để nghe những thông tin vô nghĩa này chứ? Một phóng viên cau mày nói. Nếu không thể cung cấp thông tin xác thực về bệnh nhân hoặc thuốc chữa bệnh, làm sao chúng tôi có thể đưa tin được? Đúng thế, ai mà tin nếu không có chứng cứ cụ thể? Các phóng viên bắt đầu xôn xao, gây áp lực cho Trịnh viện trưởng và nhóm chuyên gia ung bướu đi cùng ông. Chúng tôi đảm bảo sự việc này là hoàn toàn có thật. Đây là một ca hồi phục chưa từng có trên thế giới, và chúng tôi không thể bịa đặt ra điều này, Trịnh viện trưởng cố gắng thuyết phục. Trong khi đó, Trương Dịch đứng từ trên lầu, nghe thấy tất cả cuộc đối thoại dưới cổng bệnh viện. Hắn khẽ mỉm cười rồi kéo rèm cửa lại, bước ra khỏi phòng. Hắn gặp Trương Giai Giai, người đang trò chuyện với các chị dâu, và gọi cô lại. Giai Giai, em ra ngoài một chút và nói với họ vài lời nhé. Trương Dịch ghé vào tai cô, thì thầm vài câu. Trương Giai Giai tròn mắt ngạc nhiên, nhưng khi thấy ánh mắt quả quyết của hắn, cô nhanh chóng bước ra khỏi bệnh viện. Khi các phóng viên còn đang ồn ào, Trương Giai Giai bất ngờ xuất hiện trước mặt họ. Mọi người, xin hãy yên lặng, tôi có thể cho các bạn biết công ty đã cung cấp loại dược liệu này, cô bình tĩnh nói. Ngay lập tức, tất cả micro đều được đưa về phía Trương Giai Giai. Công ty nào sản xuất loại thuốc này? Nó thực sự tồn tại sao? Có phải là Ryan Bắc hay Soplan? Họ là những công ty hàng đầu về nghiên cứu dược phẩm ung thư trên thế giới. Trương Giai Giai lắc đầu, bình tĩnh đáp, không phải Ryan Bắc hay Soplan. Công ty cung cấp loại thuốc này thuộc tập đoàn Thịnh Thế, có tên là Dịch Hằng Sinh vật Khoa Kỹ. Trương Dịch, chủ tịch của Thịnh Thế, sẽ tổ chức buổi họp báo trong vòng 3 ngày tới để chính thức công bố loại thuốc mới này.